안녕하세요. Xin chào ạ. 네. 오랜만에 뵙겠습니다. Lâu lắm rồi mới được gặp lại các anh chị em ạ. 평안하셨습니까, 그동안? Thời gian vừa qua mọi người có bình an không ạ? 교회당이 더 좀 아름다워진 것 같습니다. Và thầy thấy là nhà hội thánh á, trở nên đẹp hơn rồi ạ. 지금 사이공에서는 이제 전도 집회가 베트남어 전도 집회가 한 주간 진행됐고요. Một tuần vừa qua thì ở hội thánh Sài Gòn thì đã diễn ra một tuần hội thảo ạ. 이번에 꾸준하게 많은 분들이 참석하셨어요. Và đợt hội thảo lần này ấy, thì có nhiều người đã tham gia đều đặn ạ. 10분 이상 꾸준히 참석을 하셨고 Hơn 10 người tham gia đều đặn ạ. 7분 정도가 어제 구원을 받으셨다고 시인을 하셨습니다. Và hôm qua á, thì có 7 người thì đã tuyên bố là mình đã nhận được sự cứu rỗi. 네, 그래서 참 너무 감사가 되고요. Và thực sự thì thầy rất là cảm tạ Chúa. 또 김남모 목사님 오셔서 이렇게 집회를 잘 해주셔가지고 좋은 결과가 있었던 것 같습니다. Và cũng nhờ thầy Sáng xuống để giao giảng lời của Chúa như vậy nên cũng đã có được một cái kết quả tốt đẹp ạ. 그리고 저희가 사실 통역사를 다 하노이에서 빌리고 있는데요. Sự thật thì hội thánh Sài Gòn cũng đều đang mượn hết thông dịch viên của hội thánh Hà Nội ạ. 그래서 참 죄송하다는 생각도 Thì 들고 thầy cũng có cái tấm lòng cảm thấy xin lỗi ạ. 감사의 말씀을 드립니다. Và cũng muốn nói cái lời cảm ơn đến các anh chị em nữa. 예, 잠깐 기도하고 시작하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện để bắt đầu nhé. 천지 만물을 창조하신 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là Đấng đã sáng tạo trời và đất. 저희를 구원하시기 위해서 이 낮고 낮은 땅에 오셔서 많은 고난을 당하신 것 참으로 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa vì để cứu rỗi chúng con mà Ngài đã từ trên trời cao xuống tận đến cái đất thấp hèn này. 주님의 은혜를 늘 기억하고 저희가 하나님의 자녀로서 합당하게 살 수 있도록 도와주시옵소서. Và Chúa đã chịu nhiều những cái sự khổ nạn, đau đớn, vất vả vì chúng con như vậy. Vậy xin Chúa hãy giúp đỡ cho chúng con để chúng con có thể luôn luôn ghi nhớ đến sự hy sinh của Chúa đó và chúng con có thể sống làm sao cho xứng đáng là con cái của Ngài. 신앙생활이 쉽지 않지만 그 가운데 함께 도우시는 하나님의 손길을 기억할 수 있도록 인도해 주시기 원합니다. Chúa ơi, mặc dù cái việc thực hiện đời sống đức tin không hề dễ dàng, thế nhưng chúng con mong muốn là Chúa sẽ luôn dẫn dắt chúng con để trong lúc chúng con thực hiện đời sống đức tin thì chúng con luôn ghi nhớ đến cái bàn tay dẫn dắt và bảo vệ của Chúa. 베트남의 하노이에 믿음을 지키고 살아가는 우리 형제자매님들 기억해 주시기 원합니다. Chúng con cũng mong muốn Chúa hãy ghi nhớ đến các anh chị em ở Việt Nam của chúng con, những anh chị em đang thực hiện đời sống đức tin tại Hà Nội. 또 저희들을 통해서 하나님 크게 역사해 주시길 간절히 부탁드립니다. Chúng con khao khát nhờ cậy Chúa hãy thông qua chúng con mà làm công việc của Ngài. 또 더욱 많은 사람들이 하나님의 복음을 알 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ cho chúng con để càng có nhiều người hơn nữa có thể biết đến tin lành. 또 교회 안에서 힘있게 자라갈 수 있도록 도와주시기 원합니다. Chúng con cũng mong muốn Chúa hãy giúp đỡ để chúng con càng có thể trở nên trưởng thành hơn nữa và thực hiện đời sống đức tin một cách mạnh mẽ hơn nữa ở trong hội thánh của Chúa. 오늘 모든 일정 가운데 주님의 도우심을 부탁드리오며 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Và mọi lịch trình của ngày hôm nay thì chúng con xin giao phó cho Chúa và cầu xin sự giúp đỡ dẫn dắt của Ngài. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 누가복음 24장을 보겠습니다. Chúng ta mở sách Luca đoạn 24 ạ. Sách Luca đoạn 24 ạ. 누가복음 24장 Sách Luca đoạn 24 ạ. 13절입니다. Câu 13 ạ. 여기에 엠마오로 가는 두 제자의 이야기가 기록되어 있는데요. Ở trong cái phân đoạn này thì có ghi chép về cái nội dung mà hai môn đồ đang đi xuống Emmaus ạ. 다른 성경에는 나오지 않는 복음서에는 다른 복음서에 나오지 않는 이 누가복음에만 있는 기록입니다. Và đây là cái phân đoạn mà chỉ có xuất hiện ở trong sách Luca Tin lành thôi, còn những cái sách Tin lành khác thì không có xuất hiện đâu ạ. 13절부터 Từ câu 13
제가 몇 절을 읽겠습니다. Thầy sẽ đọc một vài câu nhé. 그날에 저희 중 둘이 예루살렘에서 25리 되는 엠마오라 하는 촌으로 가면서 Cũng trong ngày ấy, có hai môn đồ đi đến làng kia gọi là Emmaus, cách thành Jerusalem khoảng 12 km. 그 모든 된 일을 서로 이야기하더라. Họ nói chuyện với nhau về những việc đã xảy ra. 저희가 서로 이야기하며 문의할 때에 예수께서 가까이 이르러 저희와 동행하시나 Đang khi họ trò chuyện và bàn luận với nhau thì chính Đức Chúa Giêsu đến gần và đồng hành với họ. 예, 저희의 눈이 가리워져서 그인 줄 알아보지 못하거늘. Nhưng mắt hai người ấy bị che khuất, không nhận ra Ngài. 28절입니다. Câu 28 ạ. 저희의 가는 촌에 가까이 가심에 예수는 더 가려 하는 것 같이 하시니 Khi hai môn đồ đến gần làng, họ định đi thì Đức Chúa Giêsu dường như muốn đi xa hơn nữa. 저희가 강건하여 가로되 우리와 함께 유하사이다 때가 저물어가고 날이 이미 기울었나이다 하니 이에 저희와 함께 유하러 들어가시니라. Nhưng họ nài ép Ngài xin ở lại với chúng tôi vì trời đã xế chiều và sắp tối rồi. Vậy Ngài vào ở lại với họ. 저희와 함께 음식 잡수실 때에 떡을 가지사 축사하시고 떼어 저희에게 주시매 Đang khi ngồi ăn với hai người, Ngài lấy bánh tạ ơn và bẻ ra chào cho họ. 저희 눈이 밝아져 그인 줄 알아보더니 예수는 저희에게 보이지 아니하시는지라. Bấy giờ mắt họ mở ra và nhận biết Ngài, nhưng Ngài thoạt biến mất. 32절은 같이 읽겠습니다. Câu 32 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau ạ. Hai người nói với nhau trong lúc đi đường, Ngài nói chuyện và giải nghĩa kinh thánh cho chúng ta. Lòng chúng ta đã chẳng bùng cháy sao? 마음이 뜨겁지 아니하시더냐. 여기 13절에 그날에 Ở trong câu 13, trong ngày ấy ạ. 이 날은 예수님이 부활하신 날입니다. Trong ngày ấy ở đây ạ, là chỉ về cái ngày mà Đức Chúa Giêsu đã phục sinh ạ. 예수님이 십자가에 달리시고 Đức Chúa Giêsu thì đã bị treo ở trên thập tự giá. 많은 제자들이 실망에 빠졌습니다. Và có nhiều môn đồ thì đã bị chìm đắm ở trong cái sự thất vọng ạ. 예수님께 기대를 많이 했기 때문에 Bởi vì những môn đồ này là những người mà đã trông mong vào Đức Chúa Giêsu rất là nhiều ạ. 그 실망은 너무나 컸다고 볼 수가 있습니다. Nên chúng ta có thể thấy được rằng cái sự thất vọng ở trong họ là quá là lớn ạ. 여기에 엠마오로 가는 두 제자도 그 실망 속에 고향으로 내려가고 있었습니다. Và ở đây thì hai môn đồ đang đi xuống Emmaus này thì cũng đã bị chìm đắm ở trong cái sự thất vọng lớn, thế nên đang trên đường trở về quê ạ. 부활하신 예수님이 나타나셨죠? Nhưng mà Đức Chúa Giêsu phục sinh thì đã xuất hiện trước họ đúng không ạ? 부활하신 예수님을 처음 만난 사람이 누군지 아십니까? Mọi người có biết được rằng cái người đầu tiên được gặp Đức Chúa Giêsu sau khi phục sinh là ai không ạ? 막달라 마리아. Marie Magdalene đúng không ạ? 네, 막달라 마리아가 예수님을 만나고 이제 제자들에게 그 소식을 전했습니다. Marie Magdalene này thì đã được gặp Đức Chúa Giêsu phục sinh đó, rồi sau đó thì đã truyền cái điều đó cho các môn đồ khác ạ. 11절에 보시면요. Ở câu 12 사도들은 저희 말이 허탄한 듯 되어 믿지 아니하나. câu 11 ạ. Nhưng các sứ đồ không tin cho những lời ấy là viển vông ạ. 사도들조차도 예수님이 부활하신 것을 정확하게 믿지 못했던 것 같아요. Và có vẻ như là thậm chí chính cả các sứ đồ cũng đã không tin vào cái việc là Chúa đã phục sinh ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 이 엠마오로 내려가는 제자 둘. Hai môn đồ đang đi xuống Emmaus ạ. 18절에 보면 Chúng ta nhìn vào trong câu 18 đi ạ. 한 사람의 이름이 나오죠. Có xuất hiện tên của một người đúng không ạ? 글로바라고 하는 제자입니다. Môn đồ đó tên là Cleopa. 아마 이 두 사람은 글로바와 그의 아내였다. 이렇게 그 학자들은 이야기합니다. Và các học giả thì có nói rằng có lẽ hai môn đồ này đó chính là Cleopa và vợ của Cleopa. 그런데 놀라운 일이 발생했죠. Nhưng mà một cái sự việc đáng kinh ngạc đã phát sinh ạ. 예수님이 이들 가운데 나타나신 거예요. Đức Chúa Giêsu đã xuất hiện giữa hai người này ạ. 그런데 더 놀라운 것은 Và một cái điều còn đáng kinh ngạc hơn nữa đó là 이 제자들이 예수님을 알아보지 못하는 거죠. đó là các môn đồ này lại không có nhận biết ra Đức Chúa Giêsu ạ. 아니 분명히 예수님의 얼굴을 보았을 텐데. Rõ ràng là họ đã thấy mặt Đức Chúa Giêsu rồi mà. 예, 모른다는 것이 더 놀랍죠. Nhưng mà lại không nhận ra Chúa thì đó là một cái điều còn đáng ngạc nhiên hơn đúng không ạ? 예수님은 이들의 마음을 다시 회복시키시고 Đức Chúa Giêsu đã khôi phục lại tấm lòng của họ. 예,
다시 주님을 위해 살 수 있도록 힘을 주셨습니다. Và Chúa cũng đã ban thêm sức lực cho họ để họ có thể sống vì Chúa một cách mạnh mẽ hơn nữa. 그래서 오늘 생각해 볼 것은요. Và cái điều ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau suy nghĩ ạ. 16절에 Ở trong câu 저희의 16 ạ. 눈이 가리워져서 그인 줄 알아보지 못하거늘. Nhưng mắt hai người ấy bị che khuất không nhận ra Ngài ạ. 그래서 눈이 가리워진다는 것이 무엇이냐? Mắt bị che khuất ở đây có nghĩa là gì ạ? 그리고 왜 눈이 가리워지고 Rồi tại sao mắt lại bị che khuất ạ? 또 여기 31절에 보면은 저희의 눈이 밝아져 이랬죠? Ở trong câu 31 thì có nói là bấy giờ mắt họ mở ra đúng không ạ? 예. 눈이 어떻게 밝아지는지 Mắt thì được mở ra như thế nào? 좀 생각해 Chúng 보겠습니다. ta sẽ cùng nhau suy nghĩ về những cái điều này. 이 두 제자는 구원을 받은 사람일까요? 안 받은 사람일까요? Hai môn đồ này là người đã nhận được sự cứu rỗi hay là người chưa nhận được sự cứu rỗi ạ? 구원을 받은 사람이죠? Là những người đã nhận được sự cứu rỗi đúng không ạ? 어떻게 알 수 있습니까? Làm thế nào để biết được ạ? 부활하신 예수님을 만났잖아요. Bởi vì chẳng phải là họ đã được gặp Đức Chúa Giêsu phục sinh rồi hay sao? 그러니까 예수님이 부활하신 이후에 Sau khi mà Đức Chúa Giêsu phục sinh ạ, 만나 주신 사람은 다 구원받은 사람들이에요. thì tất cả những cái người mà Chúa gặp đều là những người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 예수님 당시에 이 제자들의 구원은요. Và vào thời của Đức Chúa Giêsu, cái sự cứu rỗi của các môn đồ là như thế nào ạ? 예수님이 입증해 주시는 겁니다. Thì 확증해 주시는 겁니다. thời đó là Đức Chúa Giêsu chứng nhận cho cái sự cứu rỗi của những môn đồ đó. 너희는 내가 일러준 말로 이미 깨끗하였으니 이렇게 이야기했잖아요. Chẳng phải là Chúa đã nói rằng các con đã được tinh sạch nhờ lời ta truyền dạy hay sao ạ? 예수님은 십자가에 돌아가실 때 Lúc mà Đức Chúa Giêsu chết ở trên thập tự giá, 양 옆에 강도가 함께 죽어가고 있었죠. ở bên cạnh Chúa thì có hai tên tội phạm cũng đã bị giết chết cùng đúng không ạ? 예, 두 강도가 예수님을 조롱하고 욕하고 있었습니다. Và lúc đó thì hai tên tội phạm đều đã mỉa mai và chửi rủa Chúa. 예, 한 강도가 회개했죠. Nhưng mà 가운데. một trong hai cái tên tội phạm đó thì một kẻ đã ăn năn đúng không ạ? 약속해 주셨잖아요. Và chẳng phải là sau đó thì Đức Chúa Giêsu đã hứa thì sao ạ? 오늘 밤 내가 나와 낙원에 있으리라. Chính đêm nay ngươi sẽ được ở cùng với ta trong paradis. 예수님 십자가에 아직 돌아가시기도 전인데요. Nhưng mà cái lúc đó là cái lúc trước khi mà Chúa chết ở trên thập tự giá cơ mà. 그러니까 예수님 시대에 이 구원, 사람들의 구원을 어떻게 확증할 수 있는가? Vậy thì vào thời của Đức Chúa Giêsu đó thì cái sự cứu rỗi của những người thời đó được chứng nhận bằng cách nào ạ? 예수님이 확증해 주시는 거예요. Đó là được Đức Chúa Giêsu trực tiếp chứng nhận cho. 예수님이 보증이 되시는 겁니다. Tức là Đức Chúa Giêsu làm bảo chứng cho những cái 예수님이 người đó. 말씀하셨으면 그 말이 확증이 되는 거예요. Nghĩa là nếu như mà Đức Chúa Giêsu phán ra, nói ra cái lời như thế vậy thì có nghĩa là đó chính là đã chứng nhận cho người đó rồi ạ. 네, 여기 책갈피를 해두시고요. Chúng ta kẹp sách này lại và 로마서 3장을 mở 보겠습니다. sách Roma đoạn 3. 로마서 3장 Sách Roma đoạn 3. 30절입니다. Roma đoạn 3 câu 30. 이 로마서는 복음의 백미다 이렇게 불리는데요. 복음을 가장 잘 담고 있는 성경이 로마서입니다. 복음을 가장 잘 담고 있는 성경이 로마서입니다. Cái sách kinh thánh mà chứa đựng cái tin lành lớn nhất đó chính là sách Roma đấy ạ. 예, 로마 3장 30절. Sách Roma đoạn 3 câu 30. 할례자도 믿음으로 말미암아 또는 무할례자도 믿음으로 말미암아 의롭게 하실 하나님은 한 분이시니라. Vì Đức Chúa Trời là một, là đấng sẽ làm cho người chịu cắt bì được xưng công chính bởi đức tin. 할례자는 유대인. Cũng làm cho người không chịu cắt bì được xưng công chính bởi đức tin nữa. 할례자는 유대인을 말하고 Người chịu cắt bì ở đây là nói về người Do Thái ạ. 무할례자는 이방인들 이야기하죠. Còn người không chịu cắt bì ở đây là nó chỉ về những người ngoại bang ạ. 모든 사람이 어떻게 구원을 받느냐? Vậy thì tất cả mọi người làm thế nào để nhận được sự cứu rỗi ạ? 믿음으로 받는다 이거예요. Trong này đang nói là nhận được sự cứu rỗi bởi đức tin, đúng không ạ? 로마서 4장입니다. Chúng ta mở sách Roma đoạn 4 ạ. 로마서 4장 Sách Roma đoạn 4 3절. câu 3. 성경이 무엇을 말하느뇨? 아브라함이 하나님을 믿음에 이것이 저에게 의로 여기신 바 되었느니라. Vì Kinh Thánh nói gì? Abraham tin Đức Chúa Trời và nhờ đó ông được kể là công chính. 예, 6절에는 다윗 얘기가 나오거든요. Ở trong câu 6 thì có
nói về David ạ. 예, 아브라함은 율법 이전에 살고 있던 사람이고 Abraham là một người sống ở trước khi có luật pháp ạ. 예, 다윗은 율법 이후에 살았던 사람이잖아요. Còn chẳng phải là David á, là cái người mà sống ở trong cái thời sau khi có luật pháp hay sao? 율법하고 상관없이 Nhưng mà không có liên quan gì với luật pháp. 구약 사람이든 신약 사람이든 Dù là người ở trong thời Cựu Ước hay là người ở trong thời Tân Ước đi chăng 모든 nữa, 사람은 믿음으로 말미암아 구원을 받는 겁니다. thì tất cả mọi người đều nhận được sự cứu rỗi bởi đức tin ạ. 예, 그런데 구약 시대 사람들은 Nhưng mà những cái người ở thời đại Cựu Ước á, 이 하나님께서 의를 인정해 주시는 거예요. thì 하나님께서 được Đức Chúa Trời ạ, xưng nhận là công chính cho ạ. 예, 성부 하나님이시죠? Đức Chúa Trời đó là Đức Thánh Cha đúng không ạ? Đức Chúa Cha. 그렇죠? 그리고 예수님 시대에는 성자 예수님께서 직접 말씀으로 확인해 주시고 Rồi vào thời của Đức Chúa Giêsu ạ, thì Đức Chúa Con là Đức Chúa Giêsu đó đã trực tiếp chứng nhận cho bằng lời của Ngài. 우리 시대에는 성령님께서 Còn thời đại của chúng ta thì là Đức Thánh Linh. 구원받을 때 우리 영 속으로 들어오셔서 확증해 주시는 겁니다. Lúc mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi á, thì Đức Thánh Linh đã đi vào bên trong chúng ta và làm bảo chứng cho chúng ta. 다시 누가복음 24장 Chúng ta 들어보시죠. mở lại sách Luca 그래서 이 두 사람은 예, đoạn 24. 구원받은 사람이라고 할 수 있겠죠. Thế nào có thể nói hai cái người này á, là người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 16절에 Đoạn 24 câu 16 á. 저희의 눈이 가리워져서 그인 줄 알아보지 못하거늘 Nhưng mắt hai người ấy bị che khuất không nhận ra Ngài. 예, 그러니까 구원받은 사람들 눈도 가리워질 수 있다라는 거예요. Thế nên là điều này có nghĩa là dù là người đã nhận được sự cứu rỗi nhưng con mắt cũng có thể bị che khuất đi đấy ạ. 원래 예수님께서는 이 세상 사람들을 가리켜서 소경이라고 말씀하셨죠. Vốn lẽ là Đức Chúa Giêsu đã chỉ vào những người thế gian và nói họ là những người mù đúng không ạ? 너희가 소경되었다면 죄가 없었으려니와 본다고 하니 너희 죄가 그저 있느니라. Nếu các ngươi nói mình mù thì không có tội gì, nhưng vì các ngươi nói chúng tôi thấy nên tội các ngươi vẫn còn ạ. 그 세상 사람들은 영적인 소경이 받잖아요. Những người thế gian họ là người mù về mặt thuộc linh là đúng và đúng ạ. 그러니까 정말 봐야 되는 것을 보지 못하죠. Những cái mà họ thực sự cần phải mở to mắt ra để nhìn nhưng mà họ lại không thể nhìn thấy được cái điều đó. 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요. Theo như đã định cho loài người phải chết một lần ạ. 자기가 죽는다는 것을 생각하지 않습니다. Họ không có nghĩ đến cái việc mình sẽ chết ạ. 그 후에는 심판이 있으리니. Và sau đó thì có sự phán xét ạ. 네, 더 중요한 건 이 심판이잖아요. Và cái điều còn quan trọng hơn đó chính là cái sự phán xét ạ. 그걸 볼 수 있는 눈이 없지 않습니까? Nhưng mà chẳng phải là họ đang không có con mắt có thể thấy được cái điều đó hay sao? 그러니까 예수님께서 이 소경과 죄인을 섞어서 말씀하신 것이 정말 적절하게 딱 말씀하신 거죠. Thế là cái việc mà 예수님께서 소경과 죄인을 섞어서 말씀하셨잖아요. thế là Đức Chúa Giêsu đã nói trộn lẫn giữa cái người mù với người có tội như vậy, đó là một cái điều hợp lý đúng không ạ? 죄인과 소경. Tội nhân và người mù ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 그런데 이제 문제는 구원받은 사람, 이 영적인 눈이 띄워진 구원받은 사람도 눈이 가려워질 수 있다는 거예요. Nhưng mà ở đây cái lời này đem theo nghĩa là dù là người đã nhận được sự cứu rỗi rồi đi chăng nữa, thế nhưng mà cái con mắt cũng có thể trở nên bị mù về mặt thuộc linh đấy ạ. 그 엘리 제사장의 눈이 어두웠다라는 거 아시죠? Chắc mọi người cũng biết được rằng ạ, thầy tế lễ Heli cũng đã bị mở mắt đúng không ạ? 베드로후서 1장입니다. Chúng ta mở sách Phi-rơ 2. 베드로후서 1장 Phi-rơ 2 đoạn 1 ạ. 9절을 보겠습니다. Phi-rơ 2 đoạn 1 câu 9 ạ. 베드로후서 1장 9절 Phi-rơ 2 đoạn 1 câu 9. 같이 읽어보실까요? Chúng ta cùng đọc với nhau được không ạ? Vì ai thiếu 이런 những 것이 điều 없는 ấy là 자는 người cận thị, 소경이라 người mù, 원시치 quên rằng mình 못하고 đã được 그의 thanh tẩy 옛죄를 khỏi 깨끗게 những tội lỗi 하심을 cũ. 잊었느니라. 이 앞부분을 쭉 읽어보면은 Nếu như mà chúng ta đọc cái phân đoạn ở phía trước á, 이게 구원받은 사람에게 쭉 이야기하는 거거든요. thì ở phân đoạn phía trước là đang liên tục nói về người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 1절에도 Rồi ở trong câu 1 cũng vậy ạ. 보배로운 믿음을 우리와 같이 받은 자들에게 편지하노니. Kính gửi những người nhờ sự công chính của Đức Chúa Trời chúng ta và của cứu Chúa Giêsu Christ đã nhận lãnh cùng một đức tin quý giá như chúng tôi ạ. 4절에는 rồi trong câu 4 ạ. 신의 성품에 참여하는 자가 되게 하려 하셨으니. Trở nên người dự phần vào bản tính thiên thượng ạ.
그러니까 구원받은 사람한테 이야기하는 거죠. Tức là ở cái phân đoạn này là đang nói cho những người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 그런데 구원받은 사람에게 소경이라고 이야기하잖아요. Nhưng mà chẳng phải ở đây đang nói là những người đã nhận được sự cứu rỗi cũng là người cận thị, người mù hay sao ạ? 우리가 소경이 될 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể trở thành người mù đấy ạ. 이 베드로 후서 1장에서 말하는 소경 왜 소경일까요? Tại sao ở trong sách Phi-rơ 2 này lại gọi cái người mù là gọi người đó là người mù ạ? 9절에 Ở trong câu 9 ạ. 원시치 못하는 사람이 소경이다 이 말이에요. Người cận thị ạ, là người mù đấy ạ. 네, 로마서 8장 보시죠. Chúng ta mở sách Roma đoạn 8 nhé. 로마서 Roma 8장 đoạn 8 ạ. 18절입니다. Roma đoạn 8 câu 18 á. 생각건대 현재의 고난은 장차 우리에게 나타날 영광과 좋게 비교할 수 없도다. Tôi nghĩ rằng những đau khổ hiện tại không đáng so sánh với vinh quang tương lai sẽ được tỏ ra cho chúng ta. 예, 현재의 고난이 있고요. Có cái khổ nạn hiện tại 나타날 영광이 있습니다. và có cái vinh quang tương lai sẽ được tỏ ra. 그래서 우리가 나타날 영광을 보지 못하면 Thế nên nếu như chúng ta không nhìn thấy được cái vinh quang sẽ được tỏ ra trong tương lai, 하나님이 보실 때는 thì khi mà Đức Trời nhìn vào chúng ta 우리가 마땅히 봐야 될 것을 보지 못한다. 이렇게 생각하신다는 거죠? thì Chúa sẽ nghĩ chúng ta là đây là một cái người mà không có nghĩ đến những cái mà mình cần phải đáng ra phải nhìn thấy. 우리가 현재 많은 여러 가지 고난들이 있을 거예요. Có lẽ là ở hiện tại thì chúng ta đang gặp nhiều những cái khổ nạn. 분명히 있을 겁니다. Rõ ràng là có. 그런데 같이 생각해야 되는 것은 Nhưng mà cái điều mà chúng ta cùng nhau phải suy nghĩ là gì ạ? 장차 나타날 영광도 생각해야 되겠죠. Đó là chúng ta cũng cần phải suy nghĩ đến cái vinh quang tương lai sẽ được tỏ ra. 우리가 지금 당하고 있는 고난만 생각한다면 낙심하게 될 겁니다. Nếu như mà chúng ta chỉ nhìn vào những cái khổ nạn mình đang gặp phải ở hiện tại á, thì mình sẽ chỉ rơi vào cái sự chán nản lòng mà thôi. 지금 고난만 있는 게 아니거든요. Nhưng mà không phải là chỉ có mỗi cái khổ nạn đau khổ hiện tại này đâu. 원시치 못하고 그러면 안 됩니다. Chúng ta không được để trở thành người bị cận thị được ạ. 예, 요한일서 3장에 보면은 Ở trong sách Giăng nhất đoạn 3, 사랑하는 자들아, thưa anh em yêu dấu, 우리가 지금은 하나님의 자녀라. bây giờ chúng ta là con cái của Đức Chúa Trời. 지금 하나님의 자녀라 했거든요. Bây giờ chúng ta là con cái của Đức Chúa Trời rồi ạ. 지금 우리의 신분은 하나님의 자녀 맞잖아요. Bây giờ chẳng phải thân phận của chúng ta là con cái của Đức Chúa Trời rồi hay sao? 그런데 장래에 어떻게 될 것은 아직 나타나지 아니하였다. Nhưng mà tương lai sẽ như thế nào thì hiện chưa được bày tỏ ạ. 예. 그렇잖아요. 성경도 그렇게 이야기하고 있습니다. Chẳng phải như vậy sao? Trong sách Kinh Thánh cũng đang nói như thế mà. 구원을 받았지만 Mặc dù đã nhận được sự cứu rỗi rồi, 이 좋은 게 없을 수도 있잖아요. nhưng mà có thể là cũng không có cái điều gì tốt đẹp với mình. 지금 뭐 우리가 천국에 있는 것도 아니고 Và cũng không phải là bây giờ chúng ta đang được ở trên thiên đàng. 또 우리에게 어떤 전도의 의무라든지 또 rồi, 신앙의 의무가 우리를 힘들게 할 수도 있죠. Rồi có thể là cái nghĩa vụ truyền giảng, rồi cái nghĩa vụ thực hiện đời sống đức tin nó có thể làm cho chúng ta cảm thấy mệt mỏi. 그러나 Nhưng ạ, 멀리 생각을 해야 됩니다. nhưng mà chúng ta cần phải nghĩ xa hơn ạ. 그래서 하나님이 주시는 것은 사실 다 좋은 것을 주시는 거죠. Sự thật thì tất cả những cái điều mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta thì đều là những cái điều tốt đẹp hết ạ. 하나님은 나쁜 것을 주신 적이 한 번도 없습니다. Đức Chúa Trời thì chưa bao giờ ban cho chúng ta cái điều xấu bao giờ hết ạ. 하나님 우리에게 나쁘게 대하신 적이 한 번도 없으셔요. Đức Chúa Trời cũng chưa bao giờ đối xử xấu tệ với chúng ta. 이유가 있는 거죠. Bởi vì có lý do mà đúng không ạ? 우리가 왜 이렇게 신앙생활을 해야 되냐? Tại sao chúng ta lại phải thực hiện đời sống đức tin như thế này ạ? 이유가 있는 겁니다. Có lý do đấy ạ. 그래서 우리가 미래의 일을 생각하고 주님이 나타나실 때 주실 영광을 생각해야 됩니다. Thế thì chúng ta cần phải nghĩ đến tương lai và cần phải nghĩ đến những cái thứ mà Chúa sẽ ban cho chúng ta khi Ngài xuất hiện ạ. 예, 에서라는 사람 아시잖아요. Chắc mọi người biết một người tên là Ê-sau mà đúng không ạ? 대표적으로 현실만 봤던 그 사람이죠. Là người đại diện cho những cái người mà chỉ nhìn vào những cái thứ hiện tại mà thôi ạ. 좀 더우시죠? Hơi nóng đúng không ạ? 형제자매들 보니까 좀 더우신 것 같아요. Và thấy nhiều các anh chị em cũng nóng thì phải. 장자의 명분. Cái quyền trưởng nam ạ, quyền con trưởng ạ.
한 그릇에 팔아버렸습니다. Esau đã bán cái quyền con trưởng đó để lấy một cái bát súp đậu đỏ. 장자의 명분은 당장 필요가 없거든요. Bởi vì vào lúc đó thì cái quyền con trưởng đó nó không cần thiết ạ. 에서에게 당장 필요한 건 한 그릇 식물이었죠. Không cần thiết ngay lúc đó, mà lúc đó thì cái điều cần thiết ngay đối với Esau đó chính là một cái bát súp đậu đỏ. 어떻게 한 그릇 식물과 장자의 명분을 바꾸겠습니까? Làm thế nào mà lại có thể đổi một cái bát thức ăn đó với một cái quyền con trưởng như vậy ạ? 그런데 눈이 가리워지면 Nhưng mà khi mà con mắt đã bị che khuất ạ, 장자의 명분이 안 보이는 거죠. thì sẽ không thấy được cái quyền con trưởng này ạ. 그런데 반대로 Nhưng mà ngược lại ạ, 모세라는 사람은 một người tên là Môi-se ạ. 장차 나타날 영광을 바라봤잖아요. Chẳng phải Môi-se thì đã thấy được cái vinh quang của quyền con trưởng trong tương lai sao? 모세가 살던 시대에 애굽은 아주 강한 나라였습니다. Vào cái thời Ai Cập cái đất nước Ai Cập mà thời Môi-se sinh sống thì lúc đó Ai Cập là một cái đất nước cường mạnh nhất ạ. 지금 세계에서 가장 강한 국가가 어디예요? Và bây giờ thì cái đất nước mà cường mạnh nhất ở trên thế giới là đất nước nào ạ? 베트남? Việt Nam à? 미국, 그죠? Mỹ đúng không ạ? 당대에 이집트 하면은 미국과도 같은 나라였죠. Thế là vào cái thời đó, nếu mà nhắc đến Ai Cập thì nó cũng giống như là Mỹ bây giờ ạ. 그런데 Nhưng 그 바로의 공주의 아들이라 칭함받기를 거절했잖아요. nhưng mà chẳng phải Môi-se đã từ chối, đã bỏ cái danh hiệu là con trai của công chúa Pharaoh này sao? 그 이유가 뭐냐? Cái lý do đó là gì ạ? 이는 상 주심을 바라봄이라. Lý do đó là ông trông mong sự ban thưởng ạ. 네, 모세의 눈에는요, 그 장차 나타날 영광이 보이는 거예요. Nghĩa là con mắt của Môi-se đã có thể thấy được cái quyền con trưởng sẽ được bày tỏ ở trong tương lai ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 시티 스터드라는 사람이 있습니다. Có một người tên là City Stud ạ, 네, 그 영국 사람인데요. là một người nước Anh ạ. 네, 이분이 D.L. 무디를 통해서 이제 구원을 받게 됩니다. Và vị này ạ thì đã thông qua mục sư D.L. Moody mà đã nhận được sự cứu rỗi. 아주 공부를 잘했던 사람이에요. Và người này là một cái người mà học rất là giỏi ạ. 캠브리지 대학에서 Và người này thì học ở trường đại học Cambridge. 거기서 이제 그 크리켓, 야구 비슷한 걸 했는데요. Và ở trường đó thì cái người này đã chơi một cái môn thể thao là vận động viên của giống như kiểu cái môn bóng chày ạ. 공부도 잘하고 운동도 잘하고. Học cũng giỏi mà thể thao cũng giỏi. 그런데 이제 구원을 받았잖아요. Nhưng mà đã nhận được sự cứu rỗi rồi ạ. 대학을 졸업하고 Rồi sau khi tốt nghiệp đại học, 유명해질 수 있는 길이 있었습니다. đã có một cái con đường trở nên tươi sáng đối với người này, có thể trở thành một người nổi tiếng ạ. 근데 그것을 포기했어요. Nhưng mà cái người này đã từ bỏ cái điều đó ạ. 나는 선교사가 되겠다. Tôi sẽ trở thành một nhà truyền giáo ạ. 선교하러 갔어요. Nên là người này đã đi truyền giáo ạ. 이제 영국의 많은 사람들이 Thế là lúc đó thì nhiều người ở nước Anh 이 시티 스터드라는 사람을 막 기대했거든요. đã rất là, lúc đó thì nhiều người ở nước Anh rất là trông mong cái người tên là City Stud này ạ. 근데 갑자기 이제 운동을 안 하고 Mà đột nhiên cái người này không có chơi thể thao nữa, 선교사로 간다고 하니까 xong rồi lại đi làm nhà truyền giáo như vậy. 막 신문에 났습니다. Nên là người ta đã đăng tải lên trên các trang báo. 어떤 기자가 질문한 거예요. Và có một nhà báo nào đó thì đã hỏi người này ạ, 왜 이렇게 좋은 기회를 놓치느냐? tại sao anh lại mà bỏ lỡ một cái cơ hội tốt như vậy? 당신 시티 스터드, 당신은 유명해지고 싶지 않소? Anh City Stud, anh không muốn trở thành một người nổi tiếng sao? 그때 스터드가 아주 유명한 말을 했죠. Và lúc đó thì City Stud thì đã nói một cái lời rất nổi tiếng đúng không ạ? 왜 유명해지고 싶지 않겠소? Tại sao tôi lại không muốn trở thành người nổi tiếng chứ? 그런데 어느 세상에서 말이요. Nhưng mà nổi tiếng ở thế giới nào? 그죠? Đúng không ạ? 그러니까 시티 스터드는요, 장래의 영광이 보이는 거예요. Nghĩa là City Stud cũng đã thấy được cái vinh quang ở trong tương lai rồi ạ. 영원한 세계에서 유명해지고 싶은 거죠. Tức là City Stud muốn trở thành một người nổi tiếng ở thế giới đời đời ạ. 상이라는 것은 경주가 끝나면 받는 거잖아요. Và cái phần thưởng là sau khi cái cuộc đua kết thúc thì mới nhận được mà đúng không ạ? 추우시죠? Lạnh đúng không ạ? 형제자매님들이 더운 게 아니라 제가 더웠던 것 같아요. Không phải là các anh chị em nóng mà là do thầy nóng à? 사도 바울이 선한 싸움을 싸우고 나의 달려갈 길을 마치고 Sứ đồ Phaolô thì đã nói rằng ta đã chiến đấu trong một trận chiến anh dũng và đã hoàn tất cuộc chạy đua. 달려갈 길을 마치고
하나님이 주시는 영광의 면류관이 기다리고 예비되어 있다고 했잖아요. Đã hoàn tất cuộc chạy đua của mình và đang chờ cái mão triều thiên công chính của Chúa dành cho mình ạ. 예, 그러니까 지금은 Và bây giờ ạ, 영광을 받을 때가 아니라 bây giờ không phải là cái lúc chúng ta sẽ nhận được vinh quang đâu, 싸울 때고 mà bây giờ là cái lúc là cần phải chiến đấu, 달려갈 때죠. và bây giờ là cái lúc là cần phải chạy ạ. 그런데 사도 바울은 그 영광이 보이는 거예요. Nhưng mà sứ đồ Phaolô thì đã thấy được cái vinh quang đó ạ. 이 길 끝에는 우리 주님이 계신다. À, phía cuối con đường này có Chúa của chúng ta đang ở đó, 그 주님의 위로가 있고 có cái niềm an ủi của Chúa 주님의 영광이 있다. và cũng có cái vinh quang của Chúa ạ. 그러니까 그걸 바라보지 않으면 Nhưng mà nếu như chúng ta lại không có nhìn vào những cái thứ đó 어떻게 사도 바울처럼 살 수 있겠습니까? thì làm sao mà chúng ta có thể sống giống được như sứ đồ Phaolô ạ? 그래서 우리가 고난도 있지만 Thế nên mặc dù chúng ta cũng có cái khổ nạn, 고난에 집중하지 마시고요. nhưng mà mong là chúng ta đừng có tập trung vào khổ nạn ạ. 주님의 도우심과 주님이 주실 영광을 집중해야 됩니다. Mà chúng ta cần phải tập trung vào cái sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời và cần phải tập trung vào cái phần thưởng mà Chúa sẽ ban cho chúng ta. 교회에서도 여러 가지 어려움이 생길 수 있잖아요. Ở trong hội thánh chẳng phải là cũng có thể phát sinh nhiều những cái khó khăn hay sao? 네, 그때도 Và những cái lúc như vậy ạ, 마찬가지예요. cũng giống như thế thôi. 어려움이 생길 때. Khi mà có khó khăn xảy ra, 왜냐면 주님이 분명히 알고 계시거든요. bởi vì Chúa thì đã biết rõ cái điều đó rồi ạ. 그리고 주님은 성경에 복수하시는 하나님이에요. Và trong sách Kinh Thánh thì Đức Chúa Trời có nói là Ngài là đấng sẽ báo thù ạ. 보수하시는 하나님. Đức Chúa Trời là đấng báo thù ạ. 하나님 갚아주신다는 거죠. Tức là gì ạ? Đức Chúa Trời sẽ báo trả cho hết mọi cái ạ. 그걸 봐야 됩니다. Nên là chúng ta cần phải nhìn vào cái điều đó. 그래서 우리가 죄의 유혹이 왔을 때에도 Thế là ngay cả lúc mà cái cám dỗ của tội lỗi nó tìm đến với chúng ta đi chăng nữa, 사실은 결과를 봐야 되잖아요. sự thật thì chúng ta cần phải nhìn vào cái kết quả. 죄는 남기는 게 없습니다. Cái kết quả của tội lỗi thì chẳng để lại một cái gì đâu ạ. 우리를 멸망하게 만드는 Nó chỉ 거죠. làm cho chúng ta trở nên bị diệt vong mà thôi. 죄가 우리에게 주는 좋은 게 하나도 없죠. Tội lỗi nó không có đem lại cho chúng ta một cái thứ tốt đẹp gì đâu ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 그 결과를 봐야 됩니다. Nên là chúng ta cần phải nhìn vào cái kết quả, cái hậu quả. 로마서 8장도 보시죠. 8장 24절. Chúng ta mở sách Roma đoạn 8 câu 24절 24 ạ. 같이 읽어 보겠습니다. Câu 24 chúng ta cùng đọc với nhau nha. Trong niềm hy vọng đó 소망으로 chúng ta được 구원을 cứu, 얻었음에 nhưng khi đã 보이는 thấy được 소망이 điều mình 소망이 hy vọng 아니니 rồi thì 보는 không còn là 것을 hy vọng nữa, 누가 vì ai lại hy vọng vào điều mình đã thấy. 예, 이 세상은 보이는 것과 보이지 않는 것으로 구성되어 있죠. Ở trên thế gian này thì đã được hình thành từ những cái thứ thấy được và những cái thứ không thấy được, đúng không ạ? 우리는 둘 다 보는 사람들이잖아요. Và chúng ta là những người đã có thể nhìn thấy được cả hai cái thứ đó. 우린 보이는 것도 볼 수 있고 보지 못하는 것도 우린 믿음의 눈으로 볼 수 있습니다. Chúng ta có thể thấy được những cái nhìn thấy được và chúng ta cũng có thể nhìn thấy được cả những cái không nhìn thấy được bằng gì ạ? Bằng con mắt của đức tin ạ. 그런데 보이는 것만 위해서 산다면 그 눈이 가리워진 거잖아요. Nhưng mà nếu như chúng ta chỉ sống vì những cái thứ nhìn thấy được như vậy ạ thì con mắt của chúng ta bị che khuất đi đấy ạ. 안 보인다고 없는 것이 a니죠. Chứ không phải là bởi vì mình không nhìn thấy cho nên nó không có đâu nhá. 예, 분명히 있습니다. Rõ ràng là có. 이 땅에 돈이 있는 것처럼 Giống như cái việc ở trên đất này có tiền bạc như vậy. 하늘나라에 상급도 있습니다. Thì ở trên thiên đàng, ở trên trời này cũng có phần thưởng ạ. 그는 실제 현실 사실이에요, 사실. Và đó là sự thật, hiện thực đấy ạ. 그걸 볼 수 있어야 되겠죠. Chúng ta cần phải nhìn được cái điều đó, đúng không ạ? 예, 썩어질 것이 있고 썩지 않을 것이 있습니다. Cũng có những cái thứ hư nát và cũng có những cái thứ không hề hư nát ạ. 물론 이 땅에서 많은 돈을 벌고 유명해지면 좋겠죠. Hiển nhiên thì cái việc mà lúc mà còn sống ở trên đất này kiếm được nhiều tiền rồi trở nên nổi tiếng thì đó cũng là điều tốt. 예, 그런데 Nhưng ạ, 더 중요한 건 영원한 것이 있다라는 거죠. nhưng mà cái điều còn quan trọng hơn đó là có cái thứ đời đời ạ. 예, 그것을 볼 수 있어야 됩니다. Và chúng ta cần phải nhìn thấy được cái thứ đời đời đó ạ. 로마서 2장 Chúng ta 보시겠습니다. mở sách Roma đoạn 2. 로마서 2장 Roma đoạn 2 ạ. 11절입니다. 이는 하나님께서 외모로 사람을 취하지 아니하심이니라. Đoạn 2 câu 11 ạ. Được rồi. 로마서 2장 11절. Vì Đức Chúa Trời không thiên vị ai cả. 그리고 누가 소경이 되냐면 Và ai là người mù ạ? 육신만 보고 영혼을 보지 못하면 소경이 될 수 있어요. Ai sẽ trở thành người mù ạ? Cái người nào mà chỉ nhìn vào mỗi thể xác thôi và không có nhìn vào cái thuộc linh ạ, thì cái người đó sẽ trở thành người mù đấy ạ. 하나님은 외모로 사람을 취하지 않는다고 하셨습니다. Đức Chúa Trời nói rằng Ngài không có thiên vị ạ, tức là Ngài không có thiên vị cái bề ngoài đâu ạ. 우리는
이 겉모습을, 외모를 많이 보잖아요. Thường thì chúng ta hay nhìn vào bề ngoài nhiều đúng không ạ? 그거 어쩔 수 없죠. Cái đó là một điều không còn cách nào khác rồi. 당연한 거죠. Đó là một điều hiển nhiên rồi. 그런데 그뿐만 아니라 Nhưng mà không chỉ như vậy 우리 영혼을 볼 수 있어야죠. mà chúng ta cũng cần phải nhìn vào linh hồn nữa. 영혼이 얼마나 귀합니까? Linh hồn thì quý giá biết bao nhiêu ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 예수님이 사마리아 여인을 만나러 가셨잖아요. Chẳng phải là Đức Chúa Giêsu đã đi gặp người phụ nữ Samaria hay sao? 그 사마리 여인은 Và người phụ nữ Samaria 정말 가치 없는 여인이었습니다. thực sự là một người phụ nữ không có giá trị gì hết ạ. 그 세상 사람들도 환영하지 않는 그런 사람이었죠. Và là một cái người mà người thế gian người ta cũng không có hoan nghênh ạ. 그 더욱이 그 여인은 예수님을 환영하지 않았고 Và thêm vào đó thì 환대하지 않았고 예수님을 친절하게 대하지 않았습니다. và thêm vào đó cái người phụ nữ này lại còn không có đối xử kiểu thân mật, thân thiện với Đức Chúa Giêsu nữa cơ ạ. 네. 그런데 예수님은 그 여인을 귀하게 여겼거든요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu vẫn coi người phụ nữ đó là quý ạ. 왜 그러냐? Tại sao lại như vậy ạ? 네. 육신적으로는 보잘것없지만 Mặc dù ở về mặt thể xác thì chẳng có gì đáng giá đâu. 네. 그 영혼이 너무 귀하기 때문에 그렇죠. Nhưng mà bởi vì linh hồn của người đó quá là quý giá cho nên Chúa mới làm như vậy ạ. 그러니까 우리도 마찬가지예요. Nên chúng ta cũng giống như thế thôi ạ. 육체로 하면 Nếu như mà chỉ xét về thể xác 귀하게 보이지 않을 수 있습니다. thì có thể là sẽ không thấy quý giá đâu ạ. 육체는 이런 외모뿐만 아니고 Bởi vì cái thể xác này không phải là chỉ mỗi bề ngoài thôi đâu, 우리 성격도 외모죠. 성격. mà cái tính cách của chúng ta cũng là bề ngoài đúng không ạ? 이 성격도 혼에 속한 영역이잖아요. Nhưng mà cái tính cách ạ, là cái lĩnh vực thuộc về về hồn ạ. 어떤 사람은 화를 잘 내요. Có ai đó thì dễ dàng tức giận ạ. 좀 말투도 안 좋고. Rồi cái ngôn từ cũng không có tốt đẹp ạ. 예, 그러면 그 주변에 사람이 없잖아요. Thế thì xung quanh cái người đó sẽ chẳng có ai hết ạ. 사람들이 싫어할 수 있습니다. Cũng có thể là người ta sẽ ghét ạ. 예, 그러나 그것 역시 육체죠, 육체. Nhưng mà quả nhiên thì cái điều đó cũng là thuộc về thể xác thôi ạ. 그 안에는 귀한 영이 있습니다. Và ở trong cái người đó thì có cái linh quý giá ạ. 우리가 죽음을 건너갈 때 Khi mà chúng ta đi qua cái chết ạ, 영과 육이 분리되고 thì 영과 육이 분리되고 linh và xác sẽ bị phân ly với nhau 온전한 사람이 되는 거예요. và sẽ trở thành một cái người trọn vẹn ạ. 성격이 안 좋은 사람도 그때는 온전하게 된다니까요. Và cái người mà có cái tính cách không tốt đi chăng nữa thì cũng sẽ được trở nên trọn vẹn ạ. 그때는 기억이 완전해지기 때문에요. Và bởi vì lúc đó thì cái ký ức của bản thân sẽ trở nên hoàn hảo. 다 알게 될 거예요. Nên là sẽ có thể biết hết được tất cả mọi 누가 cái. 나를 싫어했는지, Ai đã ghét mình, 누가 나를 위로해 줬는지, rồi ai đã an ủi mình, 나를 위해서 기도해 준 사람, rồi cái người mà đã cầu nguyện cho mình, 또 나를 참아주고 rồi 기다려 준 사람들. rồi những cái người mà lại chịu đựng mình rồi chờ đợi mình. 예, 그런 걸 다 알게 되니까요. Lúc đến cái khoảnh khắc đó thì có thể biết hết được tất cả. 얼마나 좋겠어요. Nên là tốt biết bao nhiêu ạ. 천국에서는 Và ở trên thiên 감사 đàng, 인사를 막 하고 다닐 겁니다. và có lẽ ở trên thiên đàng thì sẽ cứ liên tục đi lại và chào hỏi nhau đấy ạ. 우리가 사람을 대할 때도 그 사람의 귀한 영혼, 그 안에 있는 귀한 영혼을 볼 수 있어야 됩니다. Thế nên khi mà chúng ta đối xử với người khác thì chúng ta cũng cần phải có thể nhìn thấy được cái linh hồn quý giá ở trong cái người đó ạ. 그래서 야고보서 2장에는 Thế nên ở trong sách Gia Cơ đoạn 2 ạ, 외모로 사람을 취하면 죄라고 그랬거든요. có nói rằng ạ, nếu như mà thiên vị người ta về bề ngoài như vậy thì đó là phạm tội đấy ạ. 그리고 겉모습만 보고 판단하면 소경이 될 수 있어요. Và nếu như mà chỉ nhìn vào mỗi bề ngoài như vậy rồi phán đoán về người ta thì đó có thể mình là người mù đấy ạ. 잠언에 보면은 Ở trong sách Châm ngôn ạ, 사연을 듣기 전에 대답하는 자는 미련하여 욕을 당하느니라. 잠언 18장에 trong sách Châm ngôn đoạn 18 có nói rằng trả lời trước khi nghe đó là sự điên dại và hổ thẹn cho ai làm như vậy ạ. 네. 겉으로 드러나는 부분은요 항상 작은 부분이잖아요. Nhưng cái thứ mà lộ ra bên ngoài thì luôn luôn chỉ là một cái phần nhỏ mà thôi. 누구든지요 숨겨둔 그런 사연들이 많이 있습니다. Bất cứ ai cũng vậy, bất cứ ai cũng sẽ có cái câu chuyện và hoàn cảnh bị che giấu riêng của mình. 다른 사람을 생각할 때 Mà khi mà người khác nhìn vào, 내가 다 안다, 저 사람에 대해서 다 안다라고 생각하면 큰 착각이죠. khi mà chúng ta nhìn vào người khác mà chúng ta lại nghĩ rằng mình biết hết rồi thì đó chính là một cái sự nhầm lẫn lớn đấy ạ. 우리는 모르는 게 많아요. Bởi vì
Có nhiều cái chúng ta không biết ạ. 모르는 게 많다고 생각을 해야 됩니다. Chúng ta cần phải nghĩ rằng là có nhiều cái mình đang không biết ạ. 그러니까 하나님께 맡겨야 되고 Thế nên chúng ta cần phải giao phó lên cho Đức Chúa Trời ạ. 기도해야 되고 Phải cầu nguyện cho người đó ạ. 그렇잖아요. Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 모른다고 생각하는 게 겸손이거든요. Cái việc mà chúng ta nghĩ là mình không biết về người đó thì đó mới là cái sự khiêm tốn ạ. 조금 알면서 내가 다 안다. Chỉ có biết một chút xíu thôi mà lại nói rằng mình biết hết rồi. 이 사람은 이런 사람이야. Cái người này là cái người đó là cái người như thế đấy, thế này. 판단해버리거든요. Phán đoán như vậy ạ. 그러면 안 되는 거예요. Như thế thì không có được ạ. 주님이요 판단치 말라라고 말씀하셨을 때 Khi mà Chúa nói rằng đừng xét đoán ạ. 우리 인간은 모든 것을 다 알지 못하기 때문에 판단치 말라 이렇게 말씀하신 Chúa 거예요. đã nói rằng bởi vì loài người không thể biết hết được tất cả mọi thứ nên là đừng có xét đoán ạ. 고린도전서 4장을 보겠습니다. Chúng ta mở sách Cô Đinh Tô nhất đoạn 4 ạ. 고린도전서 Cô Đinh Tô nhất đoạn 4 ạ. 4장 Sách Cô Đinh Tô nhất đoạn 4. 5절입니다. 4 câu 5 ạ. 읽어주세요. Vậy chớ nên xét đoán quá sớm, hãy đợi Chúa đến, Ngài sẽ đưa ra ánh sáng những gì hiện đang được che giấu trong bóng tối và phơi bày những mưu định trong lòng. Lúc ấy, mỗi người sẽ nhận được sự khen ngợi từ Đức Chúa Trời. 주께서 오시기 전까지 아무것도 판단치 말라. Chớ nên xét đoán quá sớm, hãy đợi Chúa đến ạ. 예, 어두움에 감추인 것들이 드러나기 때문에 그렇죠. Đó là bởi vì những cái thứ hiện đang được che giấu trong bóng tối đó thì lúc đó sẽ bị phơi bày ra hết ạ. 예, 모르는 걸 어떻게 판단하겠어요? Những cái thứ mà không biết thì làm sao mà xét đoán được ạ? 모르고 판단하는 것은 잘못 판단할 이 확률이 크죠. Không biết mà lại đi xét đoán như vậy thì cái xác suất mà phán nó đoán sai, xét đoán sai là rất lớn đúng không ạ? 그러니까 겉으로 드러나는 것만 보고 Thế nên chỉ nhìn vào những cái thứ mà bày tỏ ra bên ngoài như vậy 이 사람을 판단해버리면 rồi lại đi phán đoán về cái người đó 그 사람은 사실 마땅히 볼 것을 알지 못하는 사람이에요. thì sự thật ạ, cái người xét đoán như vậy là một cái người mà 마땅히 봐야 될 것을 보지 못하는 là 눈이 가려진 사람. là cái người mà đã bị che khuất mắt của mình, là cái người mà không thể nhìn thấy được cái cần phải nhìn đấy ạ. 로마서 14장을 보겠습니다. Chúng ta mở sách Roma đoạn 14 ạ. 로마서 14장 Sách Roma đoạn 14. 1절입니다. Sách Roma đoạn 14 câu 1 ạ. 믿음이 연약한 자를 너희가 받되 그의 의심하는 바를 비판하지 말라. Hãy tiếp nhận người yếu đức tin, đừng tranh luận với họ về các quan điểm. 예, 하나님은요 믿음이 연약한 자를 미워하지 않으시죠? Đức Chúa Trời thì không có ghét cái người yếu đức tin đúng không ạ? 주님이 일단 먼저 받으셨기 때문에 Trước tiên đó là bởi vì Chúa đã chấp nhận cái người đó rồi. 우리에게 받으라고 말씀하시는 Nên là 거예요. Chúa mới nói với chúng ta là hãy tiếp nhận người đó ạ. 주님은 비판하지 않으십니다. Bởi vì Chúa thì không có tranh luận với họ đâu ạ. 3절에 Ở trong câu 3 ạ. 먹는 자는 먹지 않는 자를 업신여기지 말고 먹지 못하는 자는 먹는 자를 판단하지 말라. 이는 하나님이 저를 받으셨음이니라. Người ăn đừng khinh bỉ kẻ không ăn, và người không ăn đừng chỉ trích kẻ ăn, vì Đức Chúa Trời đã tiếp nhận người ấy. 예, 그 믿음은요 어떻게 못하는 거예요. Đức tin mà làm sao mà lại không thể làm được ạ? 이제 보니까요 믿음과 행동은 연결돼 있죠. Khi chúng ta nhìn vào thì cũng thấy được đúng không? Đức tin thì có liên kết với hành động ạ. 믿음을 넘어서서는 행동할 수 없습니다. Không, chúng ta không thể nào mà làm những cái việc mà vượt quá đức tin được ạ. 자기 믿음만큼만 살 수 있는 거예요. Mà chúng ta chỉ có thể sống được vừa đúng với cái mức đức tin của mình mà thôi ạ. 예, 그러니까 중요한 거는 믿음을 키우는 일이 있잖아요. Thế là đối với chúng ta thì cái việc quan trọng đó là cái việc phải nuôi lớn đức tin của mình. 이제 예를 들어서 Ví dụ ạ, 믿음이 연약한 자에게 đối với cái người mà yếu đức tin ạ, 왜 이거밖에 못 사냐? tại sao lại chỉ sống được mỗi như vậy thôi? 그런다고 잘 사는 게 아니에요. Nhưng mà không phải là cứ nói người ta như vậy là người ta sẽ sống tốt đâu ạ. 안 돼요. Không được đâu ạ. 믿음이 없으면 행함이 나올 수가 없습니다. Tại vì nếu như mà không có đức tin thì sẽ không thể nào mà ra hành động được. 그래서 일단 기본은요. Thế nên là điều cơ bản ạ, 그냥 받으셔야 돼요. điều cơ bản là chúng ta tiếp nhận cái người yếu đức tin như vậy. 그냥 받으셔야 돼요. Tiếp nhận như vậy thôi. 책망한다고 되는 게 아닙니다. Chứ không phải là cứ chỉ trích người ta là người ta sẽ trở nên tốt đẹp đâu ạ. 야고보서 4장도 보시죠. Chúng ta mở sách Gia-cơ đoạn 4 ạ. 야고보서 Sách Gia-cơ
4장 đoạn 4 ạ. 12절입니다. Sách Gia Cư đoạn 4 câu 12 ạ. 입법자와 재판자는 오직 하나이시니 Chỉ có một đấng ban bố luật pháp và phán xét, 너는 누구간데 이웃을 판단하느냐. là đấng có quyền cứu chuộc và tiêu diệt. Còn bạn là ai mà dám xét đoán người lân cận mình? 오직 주님만이 판단자시죠. Chỉ có Chúa là đấng phán xét mà thôi ạ. 예, 우리에게 자격을 주지 않으셨습니다. Chúa đã không có ban cho chúng ta có cái tư cách ạ. 그래서 판단하면 안 되는 거예요. Thế nên chúng ta không có được xét đoán người khác 네, ạ. 그래서 교회 안에서 어떤 크고 작은 문제가 생기면요, Thế nên nếu như mà ở trong hội thánh mà phát sinh những cái chuyện lớn, chuyện nhỏ 네, 충분히 이제 기도를 하시고요. thì phải cầu nguyện đầy đủ đã, bản thân phải cầu nguyện một cách đầy đủ đã. 그리고 목회자나 Rồi gặp mục sư 임원들과 hoặc là thông công với những người trong ban phục vụ. 충분히 상의하는 것이 필요합니다. Cần thiết phải bàn bạc một cách đầy đủ đã. 그래서 그 후에 말과 행동을 하는 것이 현명한 거예요. Rồi sau đó là có ra những cái lời nói hay là làm những cái hành động thì nó mới khôn ngoan được ạ. 그리고 자신을 보지 못하고 다른 사람의 허물만 보는 것이 소경이잖아요. Và cái việc mà không có nhìn thấy bản thân mình mà chỉ nhìn thấy cái lỗi lầm của người khác như vậy thì đó cũng là người bị mù đấy ạ. 누가복음 6장을 Chúng ta 보겠습니다. mở sách Luca đoạn 6 ạ. 누가복음 6장 Sách Luca đoạn 6 ạ. 41절입니다. Sách Luca đoạn 6 câu 41 ạ. 어찌하여 형제의 눈 속에 있는 티는 보고 내 눈 속에 있는 들보는 깨닫지 못하느냐. Sao con thấy cái rằm trong mắt anh em mà lại không thấy cây đà trong mắt mình? 자, 이 사람 속에 들보, 커다란 것이 들어가 있는데 Trong cái người này thì đã có một cái cây đà, tức là cái cây lớn như vậy ở trong mình, 그거는 보질 못하잖아요. nhưng mà lại không thấy được cái điều đó ở trong mình ạ. 눈이 가리워지면 이렇게 될 수 있는 거예요. Nghĩa là mắt bị che khuất thì có thể trở thành như vậy đấy ạ. 우리는 조심해야 됩니다. Thì chúng ta cần phải cẩn thận ạ. 구원받은 사람들도 Cả những người đã nhận được sự cứu rỗi 눈이 가리워질 수 있습니다. cũng có thể bị che khuất mắt đấy ạ. 요한계시록 4장에 보면 천사의 모습이 나오거든요. Ở trong sách Khải Huyền đoạn 4 á, thì có xuất hiện hình ảnh của thiên sứ ạ. 천사의 그런 모습을 이제 쭉 기록해 놨는데 Và trong phân đoạn đó thì có ghi chép về hình ảnh của các thiên sứ. 천사는 천사 안에 눈이 가득하더라 이랬어요. Ở trong thiên sứ thì cũng có đầy dẫy những mắt ạ. 예, 그 눈. Mắt ạ. 눈은 보는 거잖아요. Mắt là cái nhìn thấy được đúng không ạ? 자신을 정확하게 안다는 거예요. Tức là gì? Tức là biết rõ, thấy rõ được bản thân mình là ai. 우리는 우리 자신을 정확하게 알아야 됩니다. Thế nên chúng ta cần phải biết rõ bản thân chúng ta là ai ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 다시 누가복음 24장을 보겠습니다. Chúng ta mở lại sách Luca đoạn 24 ạ. 누가복음 24장 Sách Luca đoạn 24 16절 câu 16 ạ. 저희의 눈이 가리워져서 그인 줄 알아보지 못하거늘 Nhưng mắt hai người ấy bị che khuất không nhận ra Ngài. 왜 이분들의 눈이 가리워졌을까요? Tại sao mắt của hai người này lại bị che khuất như vậy ạ? 네, 큰 실망을 했기 때문이죠. Đó là bởi vì đã thất vọng quá lớn ạ. 네, 21절에 Câu 21 ạ. 우리는 이 사람이 이스라엘을 구속할 자라고 바랐노라. Chúng tôi hy vọng Ngài là đấng sẽ cứu chuộc dân Israel. 네, 기대를 많이 한 거예요, 예수님한테. Tức là họ đã hy vọng, đã trông mong nhiều với Đức Chúa 그런데 Giêsu ạ. 십자가에 달려서 돌아가셨어요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu lại bị treo trên thập tự giá rồi, đã chết ở trên thập tự giá rồi. 우리도 우리의 예산이 있지 않습니까? Trong phải là chúng ta cũng có những cái dự tính trước của chúng ta hay sao? 이 정도 하면은 Làm cái tầm mà mức như thế này 구원을 받겠지. thì chắc là nhận được sự cứu rỗi đấy. 근데 그 예상을 넘어서잖아요. Nhưng mà nó thường vượt qua cái dự tính của chúng ta đúng không ạ? 잠언에 보면 ở trong sách 소망이 더디 이루는 것은 소망이 더디 이루면 마음이 상한다고 했죠. Ở trong sách Châm Ngôn thì có một cái lời nói rằng nếu như hy vọng bị hoãn lại thì sẽ làm cho 마음이 상합니다. thì sẽ làm cho lòng bị mòn mỏi, đau đớn ạ. 예, 그 문제가 생기는 거예요. Tức là sẽ nảy sinh vấn đề đấy ạ. 그리고 25절에 Và trong câu 25 ạ. 가라사대 미련하고 선지자들의 말한 모든 것을 마음에 더디 믿는 자들이여. Bấy giờ Đức Chúa Giêsu phán với họ:
các con thật dại dột và có lòng chậm tin lời các nhà tiên tri đã nói. 선지자들의 말한 것은 성경을 가리키잖아요. Lời các nhà tiên tri đã nói là chỉ về sách Kinh Thánh đấy ạ. 이 성경과 멀어질 때 Nhưng mà khi mà trở nên xa cách với Kinh Thánh ạ, 그때 이제 눈이 어두워지는 거예요. thì lúc đó con mắt của chúng ta sẽ trở nên tối đi ạ. 우리가 이 말씀에 가까이 하지 않고 Nếu như chúng ta không có gần với lời của Chúa, 말씀을 듣고 또 읽고 묵상하는 것에 집중돼 있지 않으면 nếu như chúng ta lại không có tập trung vào cái việc đọc lời của Chúa, nghe lời của Chúa và suy ngẫm lời của Chúa, 우리의 영적인 눈은요 thì cái con mắt thuộc linh của chúng ta 100% 어두워집니다. 100% là nó sẽ bị tối đi đấy ạ. 신앙생활을 잘 못하는 경우를 살펴보면은 Khi mà quan sát những cái hình ảnh mà thực hiện đời sống đức tin không có tốt á, 거의 100%예요. thì gần như là 100% 말씀에 대한 공급이 없습니다. là những người đó không có cái sự cung cấp về lời của Chúa ạ. 우리도 1년에 100번이 넘게 말씀을 듣잖아요. Trong vài là một năm thì chúng ta cũng nghe bài giảng hơn 100 lần hay sao? 주일이 1년에 52주입니다. Bởi vì một năm á, thì có 50 tuần, hơn 50 tuần. 52주. 52 tuần ạ. 그 수요 말씀과 주일 말씀만 따져봐도 100번이 넘습니다. Nên là chỉ tính bài giảng thứ tư và bài giảng chủ nhật thôi thì đã hơn 100 lần như vậy rồi. 많은 말씀을 우리가 듣고 있는 거예요. Nghĩa là chúng ta đang nghe nhiều lời của Chúa như vậy. 근데 그 많은 말씀 속에서 Nhưng mà trong nhiều lời của Chúa như thế ạ, 우리가 흘려보내는 말씀이 많을 수 있어요. thì có thể là sẽ có nhiều lời của Chúa mà chúng ta đã để đi cho qua đi như vậy đấy ạ. 정말로 Thực sự đấy ạ. 말씀에 대한 어떤 습관이 잘못돼 있다면 Thực sự nếu như mà chúng ta đang có cái thói quen sai trái về lời của Chúa, 우리가 매번 듣는 말씀이지만 thì mặc dù là cái lời của Chúa mà chúng ta được nghe nhiều lần như vậy, 실제로는 안 듣고 있을 수도 있는 거예요. nhưng mà trên thực tế lại đang không nghe được cái lời đó đấy ạ. 몸은 여기 있지만 Mặc dù cơ thể thì đang ở đây đấy, 몸만 있다고 듣는 게 아니잖아요. nhưng mà không phải là chỉ có mỗi cơ thể ở đây là đang nghe lời của Chúa đâu. 들어야 되거든요. Phải nghe thì mới được ạ. 이렇게 들어가서 Nghe như thế này, 이쪽으로 나. xong rồi đa cái tay bên này ạ. 안 돼요. Như thế thì không có được ạ. 마음속으로. Mà phải cho nó vào trong tấm lòng ạ. 그렇잖아요. Chẳng phải như vậy hay sao? 그러려면은 듣는 자의 그런 바른 태도가 필요하거든요. Nếu vậy thì cái thái độ đúng đắn của người lắng nghe thì rất là quan trọng ạ. 듣고자 하는 마음이 있어야 돼요. Cần phải có cái tấm lòng muốn nghe lời của Chúa ạ. 그래야 들리죠. Phải như vậy thì mới nghe được ạ. 그렇잖아요. 그죠? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 네. 말씀과 멀어질 때 우리 눈이 가리워지는 겁니다. Khi mà chúng ta trở nên xa cách với lời của Chúa thì con mắt của chúng ta sẽ trở nên mù ạ, trở nên mờ đi đấy ạ. 15절입니다. Câu 15 ạ. 저희가 서로 이야기하며 문의할 때에 예수께서 가까이 이르러 저희와 동행하시나. Đang khi họ trò chuyện và bàn luận với nhau thì chính Đức Chúa Giêsu đến gần và đồng hành với họ. 예수님이 함께 동행하시는데 그걸 알지 못했습니다. Đức Chúa Giêsu đã đồng hành cùng với họ nhưng mà họ lại không có nhận biết ra điều đó ạ. 근데 마치 우리의 모습을 보는 것 같지 않습니까? Nhưng mà chẳng phải là cái hình ảnh này cũng giống với hình ảnh của chúng ta hay sao ạ? 예수님이 내가 세상 끝날까지 항상 너희와 함께 있으리라. Đức Chúa Giêsu đã nói rằng ta sẽ ở cùng với con cho đến ngày tận thế mà. 주님은 말만 하신 게 아니거든요. Chúa không phải là chỉ có nói bằng lời không thôi đâu ạ. 주님은 실제로 그렇게 하고 계시잖아요. Mà trên thực tế chẳng phải Chúa đang làm như vậy hay sao ạ? 주님은 우리와 함께 계십니다. Chúa đang ở cùng với chúng ta. 지금도 Và ngay cả bây giờ cũng vậy ạ. 이 자리에요? Tại vị trí này ạ. 주님이 계실까요? Có Chúa không ạ? 네, 주님은 약속하셨잖아요. Chẳng phải Chúa đã hứa rồi hay sao ạ? 네, 너희와 항상 함께 있으리라. Ta luôn ở cùng với con ạ. 네, 계시는 거예요. Chúa đang ở đây đấy ạ. 그런데 우리는 항상 주님이 계심에도 불구하고 Nhưng mà chúng ta thì sao ạ? Bất chấp luôn cả cái việc Chúa đang luôn ở cùng với mình như vậy 알아보지 못한 mà lại không biết luôn ạ. 때가 있는 거예요. Có những lúc chúng ta không nhận biết ra Chúa đang ở cùng với mình ạ. 야곱이 부엘세바에서 바단 아람으로 갔습니다. Jacob thì đã đi từ Beersheba đến Phadan Aram ạ. 네, 광야를 지났습니다. Đã đi qua hoang mạc ạ. 네, 밤이 깊어서 Và bởi vì đêm ở đó thì dài, 돌을 베게 하고 thế nên là 잠을 잤죠. Jacob đã dùng cái tảng đá để làm cối và ngủ ở đó. 꿈을 꿨습니다. Rồi Jacob lúc đó thì đã mơ một giấc mơ ạ. 하늘이 열리고 사닥다리가 놓였습니다. Trời mở ra và cái cầu thang thì nối liền từ đất lên trời ạ. 천사들이 막 왔다 갔다 하는 거예요. Rồi các thiên sứ thì đi lên đi xuống ạ. 하나님의 음성이 들렸습니다. Rồi Jacob đã nghe được tiếng của Đức Chúa Trời ạ. 그 음성을 듣고 야곱이 뭐라고 얘기했습니까? Và khi mà nghe được tiếng đó của Đức Chúa Trời thì Jacob đã nói gì ạ? 하나님이 과연 여기 계시거늘 내가 알지 못하였도다. Thật Đức Giê-hô-va đang ngự tại nơi này mà tôi không biết ạ. 하나님이 갑자기 그날 찾아오신 게 아니고요. Không
phải là Đức Chúa Trời đột ngột tìm đến vào cái ngày đó đâu. 야곱이랑 원래 있었다니까요. Mà vốn lẽ Đức Chúa Trời đã luôn ở cùng với Gia-cốp. 야곱이 몰랐던 거예요. Nhưng mà Gia-cốp lại không biết cái điều đó. 자, 우리가 그럴 수 있잖아요. Và chúng ta, chẳng phải chúng ta cũng có thể như vậy hay sao ạ? 우리가 어려운 일 가운데 있을 때 Khi mà chúng ta ở trong cái việc khó khăn 하나님이 함께 계신다는 걸 기억해야 됩니다. thì chúng ta cần phải ghi nhớ rằng Đức Chúa Trời đang ở cùng với chúng ta. 사울아 사울아 어찌하여 나를 핍박하느냐. Hỡi Sao-lô, sao ngươi bắt bớ ta? 누시니까 주여 누시니까 누구십니까? Lạy Chúa, Ngài là ai? 나는 네가 핍박하는 예수라. Ta chính là Giê-xu mà ngươi đang bắt bớ. 사도 바울이 예수님을 만난 적이 없어요. Sứ đồ Phao-lô thì chưa bao giờ gặp Đức Chúa Giê-xu ạ. 예수님 핍박한 적이 Và 없습니다. cũng chưa có bao giờ bắt bớ Đức Chúa Giê-xu hết. 형제자매를 그 우리 성도들을 핍박했잖아요. Mà sứ đồ Phao-lô, Sao-lô đó chỉ là bắt bớ các thánh đồ, các anh chị em mà thôi. 그 핍박을 당하는 그 자리에 Nhưng mà tại cái nơi bị bắt bớ như vậy 예수님이 있었다는 거예요. thì đã có Đức Chúa Giê-xu ở cùng với các anh chị em bị 함께 bắt bớ. 하셨다는 겁니다. 함께. Nghĩa là Chúa đã ở cùng với các anh chị em bị bắt bớ đấy ạ. 그렇잖아요. Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 이 종교 개혁자 마틴 루터라는 사람 있죠. Và có một người đã cải cách tôn giáo là Martin Luther đúng không ạ? 이 사람 원래 신부였습니다. Vốn lẽ cái người này là cha xứ ở bên Công giáo ạ. 그런데 성경을 읽다 보니까 Nhưng mà khi mà cái người này đọc sách Kinh Thánh 이 천주교에서 잘못 가르치는 게 있는 거예요. thì thấy là ở bên Công giáo, bên Thiên Chúa giáo dạy cái điều sai trái ạ. 그리고 그 종교 개혁할 그 당시에는 Và vào cái thời điểm mà cải cách tôn giáo thời đó, 이 면죄부라는 것을 팔았거든요. Biên gì? 이제 죄를 사하는 티켓을 팔았습니다. Thì ở thời đó người ta có bán một cái tờ tha tội ạ. 그래서 이제 돈 있는 사람들은 그거 사가지고 Thế nên những cái người nào mà có tiền thì sẽ mua cái tờ tha tội đó. 이제 천국 갈 티켓을 산다고 그걸 산 거죠. Tức là mua cái vé để được đi lên thiên đàng đấy ạ. 그래서 그 천주교가 돈을 많이 번 거예요. Thế nên vào cái thời đó thì ở bên Thiên Chúa giáo, bên Công giáo thì kiếm được rất nhiều tiền. 잘못됐잖아요. Nhưng mà đó là cái điều sai trái mà đúng không ạ? 어떤 사람이 그 면죄부를 샀대요. Có ai đó thì nói rằng tôi đã mua cái vé đó rồi, mua cái vé tha tội đó rồi. 이 죄를 다 사해주는 티켓 맞습니까? Và cái vé này có thực sự là cái vé đã được tha tội không ạ? 맞습니다. Đúng ạ, 샀어요. mua rồi. 예, 그리고 이제 그 표를 판 사람을 데리고 가서 실컷 팼답니다. Rồi sau đó thì đưa cái người bán vé đó ra, xong cái người này đánh cho bầm dập luôn. 제가 이 면죄 티켓을 산 겁니다. Tôi sẽ mua cái vé tha tội này. 실제 있었던 일이거든요. Tức là đây là cái sự việc đã xảy ra trên thực tế. Ý- ý- Có hiểu không ạ? Tức là hỏi cái người bán vé là cái vé thực sự đây là có phải là cái vé tha tội không? Thế là cái người bán vé này mới nói là đúng. Thế là cái người mua vé này mới đem cái người bán vé này ra uống cho bầm dập như vậy, xong rồi sau nói là tôi sẽ mua cái vé tha tội này. 말이 안 되는 거죠. Đó là một cái điều vô lý mà đúng không ạ? 그래서 이런 것들을 이제 개혁하기 위해서 마틴 루터가 Nhưng mà để cải cách những cái điều như vậy thì Martin Luther ạ 천주교를 대적했습니다. đã chống lại bên Thiên Chúa giáo ạ. 그 당시 천주교는요, Và vào thời đó thì ở bên Thiên Chúa giáo, 엄청난 권세를 갖고 있었잖아요. thời đó là bên Thiên Chúa giáo thì đang cầm nắm quyền một cái có một cái quyền rất là lớn. 실제로 Và trên thực tế ạ, 이 마틴 루터를 죽여도 된다라고 선포했습니다. trên thực tế họ còn tuyên bố rằng sẽ giết chết Martin Luther ạ. 마틴 루터는요, 독일어 성경을 번역했거든요. Martin Luther là cái người mà đã dịch sách Kinh Thánh sang tiếng Đức đấy ạ. 그래서 굉장히 그 고난이 또 많았다 이렇게 이야기합니다. Và người ta có nói rằng cái sự đau khổ, khốn khổ, khổ nạn mà ông đã phải chịu thì rất là nhiều ạ. 예. 자기의 생명을 찾는 사람들이 있으니까요. Tại vì có những người đến để tìm mạng sống của ông mà. 심장병을 달고 살고 Nên là ông đã phải luôn sống ở trong cái tình trạng mà kiểu như kiểu bị suy tim á. 우울증과 Xong rồi còn bị trầm cảm, 불면증, xong rồi bị mất ngủ ạ, 또 신경 쇠약과 xong rồi bị suy nhược thần kinh ạ. 온갖 질병을 달고 산 거예요. Tức là mang theo tất cả những cái căn bệnh tật như vậy mà sống đấy ạ. 항상 불안한 가운데 있고 Và luôn luôn thì ở trong cái sự bất an như vậy. 공포 가운데 있으니까요. Bởi vì ở trong cái nỗi sợ hãi mà. 하루는 이제 마틴 루터가요. Và một ngày nọ thì Martin Luther ạ 그 낙심된 마음으로 집으로 돌아왔습니다. trở về nhà với cái tấm lòng đang bị chán nản như thế. 그런데 그 아내가요. 까만 상복을 입고 있는 거예요. Nhưng mà khi mà về nhà thì thấy là vợ của mình thì đang mặc một cái bộ đồ đen thui ạ.
깜짝 놀랐죠? Thế là Martin Luther thì đã rất là giật mình. 당신 왜 상복을 입고 있어? Tại sao em lại đang mặc cái áo đen, áo kiểu tang như vậy? 누가 죽었어요? Ai đã chết hả? 네, Vâng, 하나님이 돌아가셨습니다. Đức Chúa Trời đã chết rồi ạ. 마틴 루터 깜짝 놀랐죠. Nên là Martin Luther đã bị giật mình ạ. 당신 무슨 그런 망령된 소리를 하는 거예요? Tại sao em lại đang nói cái lời không được phép nói như vậy? 하나님이 돌아가시지도 않았는데 Thì vợ của Martin Luther mới trả lời rằng Đức Chúa Trời thì 그 아내가 이렇게 이야기합니다. vợ của Martin Luther thì đã nói như này ạ. 하나님이 돌아가시지도 않았는데 Đức Chúa Trời thì cũng đã Đức Chúa Trời thì không có chết đâu. 당신 왜 이렇게 낙담하고 있느냐? Nhưng mà tại sao anh lại đang nản lòng như vậy? 당신이 절망하고 실망하는 그런 모습을 보니 Khi mà nhìn vào cái hình ảnh đang tuyệt vọng và chán nản đó của anh 하나님이 돌아가신 것이 분명하지 않냐? thì chẳng phải rõ ràng rằng Đức Chúa Trời đã chết rồi hay sao? 네. 이 아내의 말을 듣고요. Và khi mà nghe cái lời đó của vợ ạ, 마틴 루터가 마음이 확 바뀌었습니다. thì Martin Luther đã hoàn toàn thay đổi tấm lòng của mình ạ. 그래서 끝까지 종교개혁을 이루었다 이런 일화가 있거든요. Thế nên là ông đã dẫn dắt cái cuộc cải cách tôn giáo đến cùng ạ. Đã có một cái câu chuyện về ông như vậy đấy ạ. 네. 하나님은 우리와 함께 하시는 거예요. Đức Chúa Trời thì ở cùng với chúng ta. 어떤 찬양에 보니까 Và có một cái bài thánh ca nào đó 하나님 우리에게 보이지 않아도 thì có cái lời bài hát nói rằng dù chúng ta không có nhìn thấy Đức Chúa Trời, 느껴지지 않아도 dù chúng ta không có cảm nhận được Đức Chúa Trời, 하나님은 일하신다. nhưng mà Đức Chúa Trời vẫn đang làm việc ạ. 그런 가사가 있더라고요. Có cái lời bài hát như vậy ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 예, 우리도 느껴지지 않지만요. Chúng ta cũng vậy, mặc dù chúng ta không cảm nhận được. 믿음이라는 건 느낌으로 하는 게 아니잖아요. Bởi vì cái đức tin ở đây không phải là cảm nhận, là cái cảm nhận được, 우리는 말씀을 믿는 거니까요. mà chúng ta ở đây là chúng ta tin vào lời của Chúa. 말씀에 그렇게 약속돼 있는 거예요. Mà lời của Chúa thì đã hứa như vậy rồi. 하나님이 항상 함께 계십니다. Đức Chúa Trời thì luôn luôn ở cùng với chúng ta. 나 혼자만 겪는 게 아니에요, 고난을. Chứ không phải là một mình đang chịu cái khổ nạn đâu nha. 그래서 우리가 용기를 내야 돼요. Thế chúng ta cần phải dũng cảm lên ạ. 하나님 능력이 많으신 분입니다. Bởi vì Đức Chúa Trời là đấng có nhiều năng lực ạ. 하나님 못 하시는 게 없습니다. Không có cái điều gì là Đức Chúa Trời không thể làm được ạ. 하나님은 모든 고난에서 우리를 건져 주실 뿐 아니라 Đức Chúa Trời không những cứu vớt chúng ta ra khỏi khổ nạn, 영광스러운 결과를 우리에게 주실 거예요. mà Ngài còn ban cho chúng ta cái vinh quang đời đời ạ. 그 믿음에서 떠나면 안 됩니다. Đấy. 믿음에서 떠나면 안 됩니다. Thế là chúng ta không được rời khỏi đức tin ạ. 예, 눈을 떠야 돼요. Mà chúng ta cần phải mở mắt ra. 눈을 떠야 돼요. Mở to mắt ra. 눈을 떠야 돼. Mở to mắt ra. 믿음의 눈을 Mở to con mắt của đức tin ạ. 떠야 돼요. Mở to con mắt của đức tin ạ. 자, 다시 누가복음 24장 Chúng ta mở sách Luca đoạn 24. 31절입니다. Đoạn 24. Câu 31. 저희 눈이 밝아져 그인 줄 알아보더니 예수는 저희에게 보이지 아니하시는지라. Bấy giờ mắt họ mở ra và nhận biết Ngài, nhưng Ngài thoạt biến mất ạ. 예, 눈이 밝아지자 Mắt thì đã được mở ra, 예수님은 더 이상 보이지 않았습니다. nhưng mà họ không còn nhìn thấy Đức Chúa Giêsu nữa ạ. 그렇지만 이 제자들은 눈으로 보는 것보다 더 분명하게 주님을 알 수 있었거든요. Nhưng mà so với cái thứ mà nhìn thấy bằng mắt này thì hai cái môn đồ này đã có thể thấy được Đức Chúa Giêsu một cách rõ ràng hơn nữa ạ. 우리도 주님을 보지 못했지만 Mặc dù là bây giờ chúng ta không nhìn thấy Chúa. 베드로전서 1장 8절에 보면은 Ở trong sách Phi-rơ nhất đoạn 1 câu 8 á, 예수를 너희가 보지 못하였으나 사랑하는도다. thì có cái lời Kinh Thánh nói rằng dù chưa thấy Ngài, anh em vẫn yêu mến Ngài, đúng không ạ? 이제도 보지 못하나 Dù chưa gặp Ngài, 믿고 말할 수 없는 영광스러운 즐거움으로 기뻐하니. dù chưa gặp Ngài, anh em vẫn tin Ngài và hân hoan trong niềm vui dạng người khôn tả. 예수를 보지 못하였으나 사랑하는도다. Dù chưa thấy Ngài, anh em vẫn yêu mến Ngài ạ. 예, 눈으로 보이지 않아도 Dù là bằng mắt chúng ta thì chúng ta không nhìn thấy Chúa, 우리 주님의 사랑을 볼 수 있잖아요. nhưng mà chẳng phải chúng ta có thể thấy được tình yêu thương của Chúa hay sao? 그 믿음의 눈으로 보는 거죠. Tức là chúng ta nhìn thấy được tình yêu thương của Chúa bằng đức tin ạ. 그래서 예수님이 이제 있을 필요가 없는 거예요. 육체로 보이는 예수님이 있을 필요가 없는 거예요. Thế nên là cái lúc đó rồi ạ, thì Đức Chúa Giêsu mặc lấy thể xác đó thì không cần nữa ạ. 눈이 왜 밝아졌냐? Tại sao mắt đã được mở ra? 32절에 Câu 32. 저희가 서로 말하되 길에서 우리에게 말씀하시고 우리에게 성경을 풀어주실 때에 우리 속에서 마음이 뜨겁지 아니하더냐?
Hai người nói với nhau. Trong lúc đi đường, Ngài nói chuyện và giải nghĩa kinh thánh cho chúng ta. Lòng chúng ta đã chẳng bùng cháy sao? 그러니까 성경이 풀어질 때 Khi mà kinh thánh, lời kinh thánh đã được giải nghĩa rồi, 그리스도인의 마음은 뜨거워지는 thì 겁니다. tấm lòng của cơ đốc nhân sẽ được trở nên nóng bỏng ạ. 또 에베소서 1장 18절에 보면은 Và ở trong sách Ê-phê-sô đoạn 1 câu 18 á, 사도 바울이 너의 마음 눈을 밝히사, 마음 눈을 밝혀달라는 기도를 하거든요. thì sứ đồ Phaolô đang cầu nguyện cái nội dung là xin Chúa hãy làm cho sáng mắt của chúng con ạ. 네, 기도를 통해서도 마음이 밝아지는 거죠. Tức là gì? Thông qua cái sự cầu nguyện như vậy là con mắt cũng có thể được mở ra, được sáng ra đấy ạ. 그러니까 이 말씀에 붙잡히는 것, Thế cái việc mà bám chặt vào lời của Chúa, 또 기도하는 것, rồi cái việc cầu nguyện ạ, 그 필요해요. cần cái điều đó ạ. 우리의 마음 눈을 밝혀서 우리가 영적인 것을 볼 수 있도록 기도하는 것이 필요한 겁니다. Chúng ta cần thiết phải cầu nguyện để cái con mắt thuộc linh của chúng ta có thể mở ra và chúng ta cái tấm lòng của chúng ta được trở nên sáng hơn, và cái con mắt thuộc linh của chúng ta được mở ra như vậy thì chúng ta mới có thể thấy được những cái điều thuộc linh ạ. 27절입니다. Câu 27. 이에 모세와 및 모든 선지자의 글로 시작하여 모든 성경에 쓴 바 자기에 관한 것을 자세히 설명하시니라. Rồi Ngài bắt đầu từ Môi-se đến tất cả các nhà tiên tri mà giải thích cho họ những lời chỉ về Ngài trong cả Kinh Thánh. 모세의 글은 모세오경을 말하는 거죠. Môi-se ở đây là chỉ về ngũ kinh Môi-se đấy. 모든 성경, Rồi tất cả trong cả Kinh Thánh ạ. 모든 성경은요 예수 그리스도를 증거하는 책입니다. Cả Kinh Thánh ở đây là đều làm chứng cho Đấng Christ Jesus ạ. 우리는 예수님에 대해서 배우는 것이고 Chúng ta thì đang học về Đấng Christ Jesus ạ. 예수님을 통해서 우리가 힘을 얻을 수가 있습니다. Và thông qua Đức Chúa Giêsu đó thì chúng ta có thể nhận được sức mạnh ạ. 항상 이 십자가는요 우리 마음을 뜨겁게 합니다. Và luôn luôn thập tự giá làm cho tấm lòng của chúng ta trở nên bùng cháy, làm cho tấm lòng của chúng ta trở nên nóng bỏng. 아가서 한번 보시죠. Chúng ta mở sách Nhã Ca nhé. 아가서 Sách Nhã Ca. 8장입니다. Sách Nhã Ca đoạn 8 ạ. 아가서 8장 6절, Sách Nhã Ca đoạn 8 câu 6 ạ. 6절, 7절 Câu 6, câu 7 ạ. 같이 읽어보겠습니다. Câu 6, câu 7 chúng ta cùng đọc với nhau nha. Xin 너는 đặt em như 나를 chiếc ấn 인같이 nơi tim 마음에 anh, 품고 như chiếc ấn trên 도장같이 cánh tay 팔에 anh. 두라. Vì tình 사랑은 yêu say đắm mạnh 죽음같이 như sự 강하고 chết, lòng ghen 속이는 mãnh liệt 운동같이 như âm phủ, 잔혹하며 lửa tình bùng lên 불같이 rực sáng 일어나니 như ngọn 그 lửa của 기세가 Đức Giê-hô-va. 여호와의 불과 같으니라. Nước lũ không 이 dập tắt 사랑은 được tình 많은 yêu, 물이 các sông 꺼지지 không nhận 못하겠고 chìm nó được. Nếu có ai đem hết gia tài mình để có được tình yêu thì sẽ bị người đời khinh khi thậm tệ. 사랑과 바꾸려 할지라도 오히려 멸시를 받으리라. 하나님이 우리를 얼마나 사랑하는지를 말씀하시는 거죠. Đức Chúa Trời yêu thương chúng ta biết bao nhiêu thì ở trong cái câu kinh thánh này thì đang biểu hiện ra như vậy. 사랑은 죽음같이 강하고. Tình yêu say đắm mạnh như sự chết ạ. 예, 7절에 보면은 Chúng ta nhìn sang câu 7 ạ. 이 사랑은 많은 물이 꺼치지 못하겠고 홍수라도 엄몰지 못하나니. Nước lũ cũng không dập tắt được tình yêu ấy và các sông cũng không nhận chìm tình yêu ấy được ạ. 이 사랑을 불로 말씀하셨잖아요. Và chẳng phải là trong này cũng đã nói tình yêu thương của Chúa như ngọn lửa hay sao? 하나님의 사랑은 뜨거운 거잖아요. Tức là tình yêu thương của Chúa là tình yêu thương bùng cháy nóng bỏng ạ. 우리가 십자가를 배울 때, Khi mà chúng ta học về thập tự giá, 십자가를 알아갈 때 rồi khi mà chúng ta hiểu về thập tự giá 우리 마음도 뜨거워진다고요. thì tấm lòng của chúng ta cũng trở nên bùng cháy ạ. 이 정상적인 신앙생활은 우리 마음을 뜨겁게 합니다. Và cái việc thực hiện đời sống đức tin ổn định bình thường đó thì sẽ làm cho tấm lòng của chúng ta trở nên bùng cháy nóng bỏng ạ. 누가복음 24장 다시 돌아가 보십시오. Chúng ta mở lại sách Luca đoạn 24 nhá. 33절입니다. Luca đoạn 24 câu 33. 곧 그 시로 일어나 예루살렘에 돌아가 보니 11 사도와 및 그와 함께한 자들이 모여 있어. Ngay giờ đó, họ liền đứng dậy trở về thành Jerusalem, gặp 11 sứ đồ cùng các môn đồ khác đang nhóm lại. 예, 마음이 뜨거워지니까요. Bởi vì lòng của hai người này đã trở nên bùng cháy rồi, nóng bỏng rồi. 즉각적으로 예루살렘에 다시 Nên đã 올라갔어요. ngay lập tức trở lại Jerusalem ạ. 예루살렘에서 엠마오까지 10km예요, 10km. Từ Jerusalem cho đến từ Emmaus đến Jerusalem là 12 km ạ. 12km. 베트남 쓰면 자, 12. 예. 아, 그래요. 12km 맞아요.
km, 12km를 가려면요 얼마나 걸릴까요? Để đi cái quãng đường 12 km như vậy thì mất khoảng bao lâu ạ? 걸어서 한 3시간 정도 걸린다 이래요. Người ta nói rằng nếu mà đi bộ thì sẽ mất khoảng 3 tiếng ạ. 그리고 지금 이제 날이 다 저물었잖아요. Và lúc bấy giờ là lúc trời đã gần tối rồi. 얼마나 피곤하겠어요. Nên là đã mệt mỏi biết bao nhiêu ạ? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như thế sao ạ? 하여튼 먼 곳을 이동하면 그날 좀 피곤하잖아요. Nhưng mà chẳng phải là trong cái ngày đó nếu mà lại đã di chuyển ở trên một quãng đường xa như thế thì sẽ bị mệt đúng không ạ? 그런데 그 밤에 Nhưng mà ngay chính đêm đó ạ, 즉시 다시 올라간 거예요. họ đã lập tức trở lại đi lên Jerusalem ạ. 그러니까 우리가 마음이 뜨거워지면 Thế nên là nếu như tấm lòng của chúng ta trở nên bùng cháy, trở nên nóng bỏng 주님을 위해 살고자 하는 마음이 생기고 thì chúng ta cũng sẽ nảy sinh cái tấm lòng muốn sống vì Chúa. 기꺼이 수고할 수 있는 열정이 생기는 거잖아요. Rồi chúng ta cũng sẽ nảy sinh được cái lòng nhiệt huyết vui vẻ làm việc của Chúa. 그렇게 되는 겁니다. Sẽ trở nên như vậy đấy ạ. 철로역정에 보니까 Ở trong sách hành trình đi lên thiên đàng á, 이 기독도가 여러 가지를 이제 순례하면서 보잖아요. thì cái nhân vật tên là cơ đốc đồ thì đã hành trình và đã đi trong một cái chuyến hành trình và đã gặp và thấy được nhiều thứ ạ. 네, 한 번은 이제 불타는 벽을 본 거예요. 불타는 벽. Một lần thì cơ đốc đồ này đã nhìn thấy cái tường đang bị cháy. 가까이 가서 보니까 Và khi mà đến gần thì thấy là 불이 어떻게 타고 있냐면 lửa thì đang cháy như nào ạ? 한 사람이 기름을 계속 붓고 있더래요. Có thấy là có một người thì đang liên tục đổ dầu, đổ xăng vào. 그 불이 활활 타는 거죠. 기름 부으니까. Bởi vì đổ dầu như vậy nên là lửa càng bùng cháy hơn đúng không ạ? 그런데 한쪽에서는 Nhưng mà một phía bên kia 물을 붓는 사람이 있는 거예요. thì lại có một người đang đổ nước vào ạ. 물을 부으면 이제 점점 꺼지죠. Nếu mà đổ nước vào như vậy thì lửa sẽ dần dần bị dập đúng không ạ? 철로 역정에 우리의 신앙의 모습을 그렇게 잘 표현해 놓은 거죠. Sách hành trình đi đến thiên đàng thì đã giải thích rõ cho cái đời sống đức tin của chúng ta là như thế nào rồi. 성령님은 우리에게 불을 넣어 주시잖아요. Chẳng phải là Đức Thánh Linh thì đang liên tục đổ dầu vào cho chúng ta hay 계속 sao? 뜨거운 마음을 우리에게 넣어 주시는데 Đức Thánh Linh đó đang liên tục đổ vào cho chúng ta cái tấm lòng bùng cháy nóng bỏng. 마귀는 Con ma quỷ thì sao ạ? 그 불을 계속 꺼요. Con ma quỷ thì nó cứ liên tục làm dập tắt cái ngọn lửa đó ạ. 그래서 주님을 가까이 하면 가까이 할수록 Thế nên chúng ta càng gần với Chúa bao nhiêu 우리 마음 뜨거워지는 thì 거고요. tấm lòng của chúng ta sẽ càng trở nên bùng cháy nóng bỏng bấy nhiêu ạ. 차가운 것, Còn nếu như mà với những cái thứ lạnh lẽo, 차가운 것을 자꾸 가까이 하면은 nếu chúng ta cứ liên tục gần với những cái thứ lạnh lẽo 우리 마음이 식게 돼 있는 thì 거예요. sẽ làm cho tấm lòng của chúng ta trở nên lạnh, nguội lạnh đi ạ. 우리가요 뜨거운 것을 정말 꾸준하게 가까이 하면은 Thế nên nếu như mà chúng ta cứ gần với những cái thứ nóng bỏng một cách đều đặn 우린 정말 뜨거워질 수 있어요. thì thực sự là chúng ta sẽ trở nên nóng bỏng đấy ạ. 28절 한번 보시죠. Câu 28 ạ. 28절. Câu 28. 저희의 가는 촌에 가까이 가매 예수는 더 가려 하는 것 같이 하시니. Khi hai môn đồ đến gần làng họ định đi thì Đức Chúa Giêsu dường như muốn đi xa hơn nữa. 네, 예수님이요 지나가려고 하셨어요. Đức Chúa Giêsu đã muốn rời khỏi họ. 그러니까 muốn đi qua 엠마오에 họ. 가까이 왔잖아요. Mặc dù đã đến gần Emmaus rồi. 그럼 이제 두 사람의 목적지는 엠마오니까 이제 들어가는데 Thì bởi vì hai môn đồ này đang đi một điểm đích đến của họ là Emmaus mà đến gần Emmaus rồi thì họ chỉ cần đi vào là được. 예수님은 그냥 지나가려고 했단 말이에요. Nhưng mà lúc đó Đức Chúa Giêsu đang tính đi qua luôn ạ. Đi qua họ luôn. 왜 그러셨을까요? Tại sao Chúa đã làm như vậy ạ? 마음에 원하는지 원하지 않는지를 보시는 거예요. Chúa muốn xem là tấm lòng của hai người này là có muốn Chúa hay không ạ? 이 제자들이 예수님을 붙잡지 않았다면 Nếu như mà hai môn đồ này không có bám chặt lại Chúa 예수님은 지나가셨을 거예요. thì có lẽ là Đức Chúa Giêsu đi qua họ luôn đấy ạ. 그러면 이 제자들은 Nếu vậy thì hai môn đồ này 구원받은 사람인데 mặc dù là người đã nhận được sự cứu rỗi đấy 눈이 밝아지지 못하고 nhưng mà mắt không có được mở ra, 어두운 가운데 cứ liên tục đi trong bóng tối, 그렇게 살았을 겁니다. có lẽ là sẽ sống như vậy đấy ạ. 붙잡아야 되거든요. Phải bám chặt vào Chúa, phải bám lấy Chúa ạ. 이 제자들에게도 예수님이 지나가려고 하셨다면은 Nếu như mà Chúa cũng đã tính đi qua hai môn đồ này như vậy 우리의 삶 속에서도 마찬가지예요. thì ở trong đời sống của chúng ta cũng giống như thế thôi ạ. 주님이 지나가실 수도 있어요. Có thể là Chúa cũng có thể đi qua đời sống của chúng ta đấy ạ. 우리가 붙잡지 않으면 Nếu như chúng ta không có bám chặt lấy Chúa ạ. 신앙생활은 내가 원해야 하는 거예요. Cái việc thực hiện đời sống đức tin cũng vậy ạ. Là mình muốn thì mình mới thực hiện ạ. 내가 열심히 사는 것도 내가 원해야 그렇게 살 수 있는 Và 거예요. cái việc mà mình muốn sống chăm chỉ,
việc mình sống chăm chỉ cũng như vậy, là bản thân mình phải muốn thì mình mới có thể thực hiện chăm chỉ được ạ. 아, 나는 적당히 살아야 되겠다. Tôi chỉ sống một cách vừa phải thôi. 그렇게 내가 딱 정해놓잖아요. Nếu như mình định sẵn ra cho mình như vậy, 그러면 진짜 실제로 그렇게 살아요. vậy thì trên thực tế là thực sự là mình sẽ sống y như vậy đấy ạ. 어제 제가 청년회 잠깐 말씀드렸는데 Hôm qua thì ở hội thanh niên thì thầy đã chia sẻ lời của Chúa một chút rồi ạ. 사람의 의지가 중요한 겁니다. Cái ý chí của con người rất là quan trọng. 이 고린도전서 한번 찾아볼까요? 신단 뭐- 고린도전서 Sách Cô Đinh Tô Nhất đúng không ạ? 15장 Sách Cô Đinh Tô Nhất đoạn 15. 고린도전서 15장입니다. Sách Cô Đinh Tô Nhất đoạn 15 ạ. (21절) 보시죠. Sách Cô Đinh Tô Nhất đoạn 15 câu 21. 사망이 사람으로 말미암았으니 죽은 자의 부활도 사람으로 말미암는도다. Vì như do một người mà có sự chết thì cũng nhờ một người mà có sự sống lại từ cõi chết. 예, 사람의 영향력이 크다라는 거죠. Cái câu này ý muốn nói rằng sức ảnh hưởng của con người rất là lớn đấy ạ. 예수님도 사람이셨어요. Đức Chúa Giêsu cũng đã từng là con người ạ. 예수님도 힘든 게 많고 어려운 걸 아시는 육체를 갖고 있었습니다. Đức Chúa Giêsu cũng đã mang theo cái thể xác có nhiều cái sự đau đớn khốn khổ, và Chúa cũng biết hết được những cái sự vất vả là gì. 아담이 큰 사고를 쳤는데 Adam thì đã gây ra một cái sự cố lớn, 그 큰 사고 và bởi cái sự cố lớn đó 인류에게 사망을 가져온 그런 선악과를 먹는 그런 일을 했는데 mà đã mang cái sự chết đến cho tất cả nhân loại. Tức là bởi vì Adam đã phạm cái tội là ăn trái cây biết điều thiện và điều ác. 그거 사람이 한 거잖아요. Cái đấy là con người làm mà, đúng không ạ? 물론 Hiển nhiên ạ. 능력은 하나님께 있습니다. Hiển nhiên thì năng lực thì có ở Đức Chúa Trời ạ. 네. 그런데 우리 이 교회 안에서도 Nhưng mà ở trong hội thánh của chúng ta, 교회를 세우는 일도 누가 하는 거냐면 trong cái việc xây dựng hội thánh thì ai là người sẽ làm ạ? 사람이 하는 거예요. Là con người làm ạ. 예, 우리가 정말 주님을 붙잡으면 붙잡을수록 Thực sự nếu như chúng ta càng bám chặt vào Chúa bao nhiêu 주님의 능력이 우리 교회에 임할 겁니다. thì cái năng lực của Chúa sẽ được giáng xuống trên hội thánh của chúng ta. 주님 지나가시네요. Chúa đang đi qua kìa. 주님 지나가시는데 붙잡지 않으면 Nhưng mà nếu mà Chúa đang đi qua như vậy mà lại không có bám chặt lấy Chúa 그냥 지나가실걸요? thì có lẽ là Chúa sẽ đi qua luôn đấy ạ. 사람이 없이는 안 돼요. Nếu như không có người thì không có được đâu ạ. 네. 이 성경에 보면 하나님이 사람을 찾는 그런 장면들이 나오거든요. Nếu chúng ta xem ở trong sách Kinh Thánh thì có xuất hiện nhiều những cái cảnh mà Chúa đang tìm người ạ. 역대하에 보면은 Ở trong sách Sử Ký 2 á, 여호와의 눈은 온 땅을 두루 감찰하사 전심으로 자기에게 향하는 자를 위하여 능력을 베푸시나니. thì có câu Kinh Thánh nói rằng vì mắt Đức Giê-hô-va soi xét khắp thế gian để giúp sức cho người nào chọn lòng đối với Ngài ạ. 사람을 찾으시는 거예요. Tức là Chúa đang tìm người đấy ạ. 내가 누구를 보내며 Ta sẽ sai ai đi, 누가 우리를 위하여 갈고 rồi ai sẽ đi cho chúng ta. 사람을 찾으시는 거예요. Chúa đang tìm người đấy ạ. 내가 예루살렘에서 Ta ở Jerusalem, 공의를 행하고 진리를 위해서 사는 한 사람을 찾으면 이 성을 사하리라. nếu như mà ta tìm thấy một người làm điều công chính và sống trọn lành thì ta sẽ không có ở Jerusalem này thì ta sẽ không có hủy diệt thành. 네, 그래서 교회는 사람이거든요. Mà hội thánh là con người mà. 교회를 결정하는 거는 내가 결정하는 거예요. Và cái quyết định 다시 말씀해 주세요. 교회 사람이잖아요. Hội thánh cũng là con người ạ. 네? 구별된 사람들의 모임이지 않습니까? Chẳng phải hội thánh là nhóm họp của những người đã được tách biệt hay sao ạ? 교회가 어떤 모습이냐 그걸 결정하는 것은 형제자매들이 결정하는 거라고요. Đây là cái việc quyết định hội thánh là hình ảnh như thế nào, đó là do sự quyết định của chính các anh chị em đấy ạ. 뭐 목사님이 결정하는 게 아닙니다. Chứ không phải là mục sư quyết định ra đâu ạ. 임원들이 결정하는 것도 Rồi cũng 아닙니다. không phải là do các anh chị em trong ban phục vụ quyết định đâu ạ. 교회 안에 성도들의 모습이 교회를 결정하는 거라고요. Mà chính hình ảnh của các anh chị em ở trong nhóm đó sẽ quyết định là hình ảnh của hội thánh đấy ạ. 하나님이 결정하시는 것도 아니죠. Và cũng không phải là do Đức Chúa Trời quyết định lên đâu ạ. 내가 하는 거예요. 내가. Làm do mình làm đấy ạ. 얼마든지 내가 마음 먹은 대로 정말 열심히 잘 살 수도 있고요. Thế nên là nếu như mình muốn thì mình quyết tâm như vậy thì bao nhiêu mình có thể sống tốt được như thế. 하나님은 그 사람을 통해서 많은 일을 하셔요. Và Đức Chúa Trời sẽ thông qua cái người đó và làm nhiều công việc của Ngài ạ. 사람이 있어야 돼요. Cần phải có người ạ. 마음 있는 사람. Cần phải có người có tấm lòng ạ.
계시록 한번 볼까요? Chúng 계시록. ta mở sách Khải Huyền được không ạ? 요한계시록 3장에 Sách Khải Huyền đoạn 3. 요한계시록 3장 Sách Khải Huyền đoạn 3 20절입니다. câu 20 ạ. 볼지어다 내가 문 밖에 서서 두드리노니 누구든지 내 음성을 듣고 문을 열면 내가 그에게로 들어가 그로 더불어 먹고 그는 나로 더불어 먹으리라. Này ta đứng ngoài cửa mà gõ, nếu ai nghe tiếng ta và mở cửa cho thì ta sẽ vào cùng người ấy ăn bữa tối với người và người với ta. 예수님이 문 밖에 계시는데 Đức Chúa Giêsu thì đang đứng ở ngoài cửa ạ. 예, 그냥 들어오시면 되잖아요. Chúa chỉ cần đi vào thôi là được mà. 근데 안 Nhưng mà 들어오신다니까요. Chúa không có đi vào ạ. 두드리시기만 하시는 거예요. Chúa chỉ đang gõ cửa thôi ạ. 안 들어오셔요. Chúa không có đi vào đâu. 이건 마음의 문이거든요. Bởi vì cái cửa này là cửa của tấm lòng ạ. 자기가 열어야 돼요. Bản thân mình phải mở ra thì mới 내가 được ạ. 하나님 앞에 정말 잘 살고 싶습니다. 이거는 자기가 결정해야 되는 거예요. Cái việc mà mình thực sự muốn sống tốt ở trước mặt Đức Chúa Trời thì cái đó là do bản thân mình quyết định ạ. 예, 아무리 하나님 말씀해 주셔도 Cho dù Đức Chúa Trời có ban cho mình lời của Chúa đến đâu đi chăng nữa, 내가 안 하면은 그만이에요. nhưng mà nếu mình không có làm theo thì là kết thúc ở đó thôi ạ. 우린 마음을 열어야 됩니다. Chúng ta phải mở tấm lòng của mình ra 그리고 주님을 받아들여야 돼요. và phải đón Chúa vào ạ. 주님을 위해서 살고자 하는 그 마음을 가져야 돼요. Và chúng ta phải mang theo cái tấm lòng muốn sống vì Chúa ạ. 주님 능력이 많으신데요. Năng lực của Chúa thì có nhiều ạ. 우리가 마음만 먹으면 Chỉ cần chúng ta quyết tâm ở trong lòng thôi. 그 마음만 먹는다고 되는 건 아니지만 Mà không phải là chỉ quyết tâm mỗi trong tấm lòng thôi là được đâu ạ. 또 마음과 어떤 준비가 돼 있으면요. Mà khi mà tấm lòng của chúng ta hay là chúng ta đã chuẩn bị sẵn sàng rồi 주님은 그 능력을 부어 주시는 거죠. thì Chúa sẽ đôn đổ năng lực của Chúa xuống cho chúng ta. 주님이 능력이 부족한 게 아니시잖아요. Chứ không phải là Chúa là đấng thiếu năng lực đúng không ạ? 사람이 없는 거죠. Chẳng qua là do không có người mà thôi ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 붙잡아야 돼요. Chúng ta phải bám chặt lấy Chúa ạ. 감사할 것들이 참 많습니다. Và thực sự là có nhiều cái đáng để cảm tạ. 우리가 이렇게 교회당을 마련해서 하나님의 말씀을 듣고 교제할 수 있는 것도 감사하잖아요. Cái việc mà chúng ta được chuẩn bị sẵn cho hội thánh như này, được ngồi đây lắng nghe lời của Chúa như thế này, đó cũng là một cái điều đáng để cảm tạ Chúa đúng không ạ? 우리 주변에 이렇게 형제자매님들이 있는 곳이 얼마나 감사합니까? Rồi cái việc mà xung quanh chúng ta có những anh chị em như thế này, đó cũng là một điều đáng để cảm tạ biết bao nhiêu ạ? 근데 감사하지 못하면 Nhưng mà nếu như lại không thể cảm tạ về những điều đó 그 주님이 그것을 뺏어가실 수도 thế thì 있어요. có thể là Chúa sẽ lấy đi đấy ạ. 그렇잖아요. Chúa có thể sẽ lấy đi lại những cái thứ đó đấy ạ. Đúng không ạ? 감사하게 만드는 가장 빠른 길은요. 그것을 없애는 거예요. 하나님이. 다시 말씀. 하나님께서 우리에게 감사하게끔 만드는 가장 빠른 방법은 우리가 갖고 있는 것을 가져가시는 거예요. Cái cách để mà Chúa làm chúng ta có thể nhanh chóng cảm tạ Chúa nhất đó là gì? Đó là Chúa sẽ lấy đi những cái thứ mà chúng ta đang có. 제가 군대 가서 그걸 느꼈는데요. Khi mà thầy đi nhập ngũ thì cái điều mà thầy đã cảm nhận được là gì ạ? 예, 군대 가니까요. 밖에서 이제 일반인이 누리는 자유가 얼마나 귀한지를 알겠더라고요. Khi mà đi nhập ngũ rồi thì mới biết rằng những cái người bình thường đang sở hữu những cái thứ đó, những cái thứ mà những người bình thường đang sở hữu ở bên ngoài á, là những cái thứ quý giá biết bao nhiêu, lúc đó mới thấy được. 그러니까 가족들이 얼마나 귀한지. Nhất là gia đình là quý biết bao nhiêu ạ. 또 매주 교회를 갈 수 있다는 것이 얼마나 귀한 것인지. Rồi cái việc mà mỗi tuần có thể đến được hội thánh như vậy, đó cũng là một cái điều quý biết bao nhiêu. 그걸 누리고 있을 때는 감사를 잘 못 느끼잖아요. Nhưng mà lúc mà đang hưởng thụ những cái thứ đó thì không có biết rõ và cũng không cảm nhận được nên cũng không có cái sự cảm tạ. 주님이 우리에게 허락하실 때 Nhưng mà khi mà Chúa cho phép chúng ta 그걸 붙잡아야 돼요. thì chúng ta phải bám chặt vào. 붙잡는 건요 사람이 하는 겁니다. Và cái việc bám chặt lấy như vậy thì đó là việc do con người làm ạ. 원래부터 있는 게 아니거든요. Chứ vốn lẽ không phải là nó vốn lẽ là có sẵn đâu ạ. 없어질 수도 있는 거예요. Bởi vì nó có thể bị biến mất đi mà. 붙잡는 사람이 없으면 Nếu như không có người giữ lại 없어지는 거예요. thì sẽ biến mất ạ. 원하지 않으면 Nếu như không muốn 없어지는 거예요. thì sẽ biến mất ạ. 주님이 지나가십니다. Chúa sẽ đi qua đấy ạ. 우리에게도 지나가신다는 것을 알려주시는 거거든요. Chúa cũng đang cho chúng ta biết được rằng Chúa cũng sẽ đi qua chúng ta đấy ạ. 더 간절하게 원하면 Nếu như chúng ta
mong muốn khao khát hơn nữa. 예, 더 간절하게 우리가 붙잡는다면 Nếu như chúng ta mà giữ chặt lấy Chúa, khao khát hơn nữa, 주님은 더 주셔요. thì Chúa sẽ càng ban cho chúng ta hơn nữa. 주님은 무한히 주실 수 있는 분이잖아요. Bởi vì chẳng phải Chúa là đấng có thể ban cho một cách vô hạn hay sao? 우리가 간구해야 될 게 너무 많잖아요. Và cũng chẳng phải là có nhiều cái chúng ta cần phải cầu xin Chúa hay sao? 우리 구원받지 못한 우리 가족들도 있고요. Chúng ta cũng có những người thân trong gia đình vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 얼마나 많은 사람들이 하나님을 알지 못하고 살아갑니까? Rồi có biết bao nhiêu người đang sống mà không biết đến Đức Chúa Trời ạ. 예, 너희가 얻지 못하면 구하지 아니하며 Anh em không nhận được vì anh em không cầu xin ạ. 기도하지 않아서 받지 못한다면은 얼마나 아까워요. Không nhận được bởi vì mình không cầu nguyện như vậy thì đó là một cái điều đáng tiếc biết bao nhiêu ạ. 오늘 엠마오로 가는 두 제자에 대해서 좀 생각해봤습니다. Ngày hôm nay chúng ta đã cùng nhau suy nghĩ về hai môn đồ đi xuống Emmaus ạ. 저희의 눈이 가려워져서 예수님을 알아보지 못했습니다. Bởi vì mắt của họ bị che khuất nên họ đã không có nhận ra Đức Chúa Giêsu ạ. 구원받은 사람도 người 얼마든지 마음이 어두워질 수 있다라는 거죠. Điều đó có nghĩa là người đã nhận được sự cứu rỗi thì cũng có thể bị mở mắt đi, bị che khuất đi đấy ạ. 그래서 이 마음이 어두워진 사람들의 모습을 좀 생각해 보았습니다. Thì chúng ta cũng đã cùng nhau nghĩ về những hình ảnh của những người mà bị mù mắt ạ. 그런데 이 말씀을 통해서 Nhưng mà thông qua lời của Chúa, 또 십자가를 통해서 rồi thông qua thập tự giá 우리 마음이 밝아지죠. thì lòng của chúng ta được mở ra, được sáng ra. 예수님을 볼 수가 있는 Và 거예요. khi mà lòng của chúng ta sáng ra như vậy rồi thì chúng ta có thể thấy được Đức Chúa Giêsu ạ. 주님이 우리와 항상 함께 계신다는 것을 우리가 생각해야 됩니다. Và chúng ta cần phải suy nghĩ rằng Chúa luôn đồng hành, luôn ở cùng với chúng ta. 그리고 눈이 밝아지니까 마음이 뜨거워지잖아요. Và khi mà bởi vì mắt đã được mở ra rồi nên tấm lòng trở nên bùng cháy nóng bỏng, đúng không ạ? 자원하는 마음이 생기잖아요. Cũng nảy sinh được cái tấm lòng tự nguyện ạ. 고난을 극복할 수 있는 힘이 생기잖아요. Rồi chẳng phải là cũng phát sinh được cái sức mạnh có thể khắc phục lại những cái khổ nạn này sao ạ? 주님을 붙잡았기 때문에 Bởi vì 주님이 엠마오로 내려가는 두 제자가 주님을 붙잡았기 때문에 마음이 뜨거워진 겁니다. Bởi vì hai môn đồ đang đi xuống Emmaus này đã bám chặt lấy Chúa, thế nên tấm lòng của họ đã được trở nên bùng cháy, 주님은 nóng 우리의 bỏng. 마음을 보길 원하셔요. Và Chúa thì cũng muốn thấy được cái tấm lòng của chúng ta. 그러니까 지나가려고 하시잖아요. Thế nên Chúa mới tính lướt qua chúng ta như vậy đấy. 더욱 붙잡아야 됩니다. Nên là chúng ta càng phải giữ chặt lấy Chúa hơn nữa ạ. 우리의 의지가 반드시 필요한 거예요. Nhất định cần thiết phải có cái ý chí của chúng ta. Chúng ta 기도하겠습니다. cùng cầu nguyện nhé. 하나님 감사합니다. Cảm tạ Đức Chúa Trời. 연약한 저희들을 돌아봐 주시고 부족한 것들 주님의 은혜로 채워 주시기 원합니다. Chúa, chúng con mong muốn là Chúa hãy đoái xem đến chúng con là những người còn yếu đuối và còn nhiều thiếu sót và lấp đầy trong chúng con bằng ân điển và năng lực của Chúa. 우리가 주님을 더욱 가까이 하는 가운데 우리의 마음이 더욱 뜨거워질 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa hãy giúp đỡ cho chúng con để bằng cái việc là chúng con trở nên gần gũi với Chúa hơn thì tấm lòng của chúng con sẽ càng trở nên bùng cháy và nóng bỏng hơn nữa. 주님을 붙잡는 자들이 될 수 있도록 도와주시기 원합니다. Chúng con mong muốn là Chúa giúp đỡ cho chúng con để chúng con có thể trở thành những người mà bám chặt lấy Chúa. 주님을 붙잡음으로 말미암아 주님이 주시는 은혜를 더욱 받고 주님의 능력을 더욱 받고 주님 인도하심을 더욱 받을 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa hãy giúp đỡ chúng con để bằng cái việc chúng con bám chặt, giữ chặt lấy Chúa như vậy thì chúng con sẽ càng có thể đón nhận được ân điển của Chúa, càng có thể đón nhận được năng lực của Chúa và càng có thể đón nhận được cái sự dẫn dắt của Chúa hơn nữa. 우리가 더욱 마음을 내서 주님을 섬기고 Nguyện xin Chúa hãy giúp đỡ để chúng con càng có thể dành cái tấm lòng của mình hơn nữa để phục vụ Chúa. 신령한 기쁨 가운데 살아갈 수 있도록 도와주시기 원합니다. Và giúp đỡ cho chúng con để chúng con có thể sống ở trong những điều thiêng liêng. 우리 하노이 교회 안에서 또 믿음의 일꾼들 많이 나올 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa hãy giúp đỡ để trong hội thánh Hà Nội của chúng con sẽ càng xuất hiện những người của đức tin, những người mà muốn sống vì Chúa, người làm công của Chúa hơn nữa. 하나님께 붙잡혀서 하나님과 동역할 수 있는 많은 사람들을 보내주시기 원합니다. Chúng con mong muốn là Chúa hãy sai nhiều người bám chặt lấy Chúa và nhiều người có tấm lòng muốn sống vì Chúa đến đây hơn nữa. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.